Quán cà phê, vừa xuất ngũ về, không có học thức. Vậy có nhà có xe không? Tạm thời chưa có. Vậy tiền tiết kiệm có bao nhiêu? Đủ ăn. Vậy cha mẹ anh, lương hưu bao nhiêu? Xuất thân nông dân, không có lương hưu. Điều kiện như thế này cũng dám đến xem mắt chúng tôi sao? Lãng phí thời gian của chúng tôi. Vẫn là cô có mắt nhìn đấy. Ngọc Mộ Tuyết, tiểu thư Ngọc gia. Cô cũng không chọn tôi sao? Anh cũng xứng sao? Tôi không phải đến xem mắt. Suýt chút nữa tôi đã nghĩ trong số 5 đối tượng xem mắt xuất hiện một người tệ nhất. Anh. Ngọc Triều Thanh, chủ tịch tập đoàn Thiên Lan. Đối tượng xem mắt cuối cùng là cô ấy. Cô ấy mà anh cũng dám mơ tưởng sao? Tôi thấy anh cũng khá tự tin đấy chứ. Alo. Lục Cảnh. Là tôi, ai vậy? Đối tượng xem mắt của anh, tôi đã đến quán cà phê rồi. Anh ra quầy lễ tân, bảo nhân viên phục vụ dẫn anh đến phòng riêng số 1. Hóa ra là đến tìm tôi thật. Vào đi. Nhìn đủ chưa? Chị, cô ấy là chị gái cô sao? Lục Cảnh, 27 tuổi. Sau khi tốt nghiệp, nhập ngũ ra nước ngoài bôn ba. Mới xuất ngũ hôm qua. Nhà ở ngoại ô Giang Thành. Hiện tại không có việc làm. Chị, điều kiện của anh ta quá tệ. Em khuyên chị nên đá anh ta đi. Những gì anh ta không có, chị đều có. Chị không quan tâm những điều này. Chị, anh ta vừa ở dưới lầu xem mắt 5 người cùng lúc, hoàn toàn không hề coi chị ra gì cả. Loại người này không thể chấp nhận được. Xem mắt 5 người cùng lúc chứng tỏ anh ta đang vội kết hôn. Loại người này chị lại đang cần. Lục Cảnh phải không? Tôi tên là Ngọc Triều Thanh. Nếu anh có thể khiến tôi hài lòng, tôi có thể kết hôn với anh. Sáng như tơ xanh, chiều hóa thành tuyết trắng. Thú vị đấy. Nếu chúng ta đều hướng đến việc kết hôn, vậy tôi sẽ nói thẳng. Cha mẹ tôi đều xuất thân là nông dân, không có lương hưu. Mẹ tôi sức khỏe không được tốt lắm, không có tiền tiết kiệm. Muốn mua xe mua nhà, 2 năm tới e rằng không thể rồi. Tiền sính lễ cũng phải nợ lại. Tiền sính lễ còn phải nợ lại sao? Anh vừa xuất ngũ trở về, tiền xuất ngũ chắc phải được 40 vạn. Cho dù mua một căn nhà, tiền trả trước cho căn hộ nhỏ chắc cũng đủ rồi. Huống hộ tôi còn chưa nói cần bao nhiêu tiền sính lễ. Nếu tiền sính lễ yêu cầu ít thôi, anh cũng nợ lại sao? Trên đường đến buổi xem mắt, tôi đã thấy việc nghĩa mà làm. Tiền xuất ngũ đã bị rơi ở nhà người khác rồi. Được. Thỏa thuận. Đây là thỏa thuận trước hôn nhân. Các điều khoản ở trên, nếu anh có thể chấp nhận, anh có thể về lấy sổ hộ khẩu ngay bây giờ. Sổ hộ khẩu tôi mang theo cả rồi. Chị, không được. Ông nội đã dặn dò rồi. Có một thiên tài kiệt xuất đã cứu ông ấy. Ông ấy muốn làm mối cho 2 người. Làm mối? Em xem chị có giống con rối bị người khác giật dây không? Nội dung thì không nhiều lắm. Tài sản trước hôn nhân không liên quan đến nhau, chỉ đăng ký kết hôn. Sau hôn nhân thì sống riêng. Không tổ chức tiệc cưới. Hôn nhân hình thức sao? Được. Nhưng tiệc cưới này nhất định phải tổ chức.
không có sính lễ, không có xe nhà tiền tiết kiệm, mà còn muốn tổ chức tiệc cưới ở nông thôn, làm lễ bái đường là được rồi. Đây là tâm nguyện của người lớn trong nhà. Nếu không, tại sao tôi lại ra ngoài xem mắt chứ? Được, ngày mai tại khách sạn Thiên Lan, tôi sẽ tổ chức cho anh. Không có người thân bạn bè, anh có thể chấp nhận không? Cục Dân chính Giang Thành. Tôi đi lấy tiền xuất ngũ. Chi phí cho đám cưới ngày mai tôi sẽ chi trả, không cần đâu. Số tiền đó tôi không thiếu. Gặp lại sau. Xin chào, xin hỏi có ai thấy một chiếc ba lô không? Từ Vân, mẹ của Lục Cảnh. Con trai. Mẹ. Sao mẹ? Sao mẹ lại làm công việc dọn dẹp ở đây vậy? Mẹ lớn tuổi rồi, lỡ té hay va chạm gì thì sao? Không sao đâu. Mẹ cũng đâu phải đã 70-80 tuổi đâu. Mẹ nghĩ vẫn nên tranh thủ mấy năm này, làm thêm chút nữa, kiếm thêm chút tiền nữa. Hơn nữa, điều kiện gia đình mình cũng không tốt. Mẹ vẫn còn muốn để dành chút tiền sính lễ cho con nữa. Mẹ, con kết hôn rồi. Sau này mẹ không cần phải để dành tiền cho con nữa. Con kết hôn. Con nói linh tinh gì đấy? Có phải con nghĩ mẹ giục con quá gắt gao không? Gặp khó khăn gì, có chuyện gì thì mình bàn bạc mà. Con đừng vội vàng tìm đối tượng. Không vội mà, sau này đều không vội nữa đâu mẹ. Giấy tờ đăng ký kết hôn đã lấy rồi, mẹ xem này. Mẹ, có phải con đang lừa mẹ không đấy? Trương Phượng Lan, quản lý tập đoàn Thiên Lan. Có phải con tìm một người xấu xí không? Mẹ xem đi, Từ Vân. Ân nhân cứu mạng của ông chủ sắp đến lấy lại đồ vật mà anh ta bỏ quên, ra lệnh cho chúng ta phải tiếp đãi long trọng. Cô không lo quét dọn mà làm gì đấy? Trương tổng, đây là con trai tôi vừa xuất ngũ trở về, cũng lâu rồi không gặp nhau. Xin lỗi, con trai cô xuất ngũ liên quan gì đến tôi? Nếu cô không muốn làm thì đừng làm nữa. Cô nghĩ cô là cái thá gì? Ngày mai đến công ty lấy tiền rồi cút đi. Không làm thì không làm. Miệng lưỡi của bà sạch sẽ chút đi. Khẩu khí lớn thật đấy. Cậu là ai? Tôi chính là ân nhân cứu mạng của ông chủ các người. Bên trong chiếc ba lô tôi bỏ quên có đủ 40 vạn tiền mặt. Bên trong lớp lót còn có thông tin thân phận của tôi. Bà xem, nên tiếp đãi chúng tôi thế nào đây? Tiểu Lưu, có. Đi lấy chiếc ba lô mang qua đây xem. Động tác sao lại chậm chạp thế? Mang qua đây, tôi muốn xem thử cái tên Lục Cảnh đó có phải là đang giả thần giả quỷ không? Các người đếm tiền đi, xem có đúng là tròn 40 vạn mà cậu ta nói không? Đây là thống soái Tu La. Trên đó cũng không có tên của hắn ta. Mẹ, tiền đã đếm xong rồi, tròn 40 vạn. Tiền thì khớp rồi, nhưng tấm thẻ đen xác minh thân phận này không thể thấy có liên quan gì đến Lục Cảnh. Không phải, vẫn chưa hiểu sao? Mẹ hắn ta làm tạp vụ ở đây, chắc chắn đã đếm tiền trước rồi. Để con trai bà ta đến nhận vơ gì không hiểu sao? Thật đê tiện. Hèn chi cuối cùng lại chột dạ không dám lấy nữa. Ngay cả chủ ý của ông chủ mà cũng dám nhắm vào. Nếu thực sự giao ba lô cho bọn họ thì sẽ xảy ra chuyện lớn mất. Tập đoàn Thiên Lan. Alo, Ngọc Tổng, cô tìm tôi. Trưa mai, khách sạn Thiên Lan kích hoạt chế độ an ninh. Ngoại trừ một tiệc cưới, tất cả các buổi tiệc đều hủy bỏ hết. Ngoài ra, những khách đã đặt trước cũng không tiếp đón. Tất cả đều phải bồi thường. Đã hiểu rõ chưa? Rõ. Nhưng Ngọc Tổng,
Tại sao lại làm vậy? Đừng hỏi, cứ làm theo đi. Có chuyện gì vậy? Ngọc Tổng đã ra lệnh tuyệt đối, ngày mai khách sạn Thiên Lan tất cả các buổi tiệc đều bị hủy bỏ hết, ngoại trừ một tiệc cưới. Ngọc Tổng quả thực rất bá đạo. Cô ấy đã bao trọn toàn bộ khách sạn Thiên Lan để nhường chỗ cho đám cưới của con và Thi Thi đấy. Cũng không khoa trương đến thế. Tuy nhiên, cái tên Lục Cảnh này vừa nãy còn thể thốt nói rằng sẽ đến khách sạn Thiên Lan tổ chức tiệc cưới. Việc này lại cho hắn ta một bậc thang để xuống. Hữu Vi, đừng để trong lòng. Cái tên Lục Cảnh đó, hắn ta chỉ là một kẻ vô danh tiểu tốt thôi. Vừa nãy chỉ là giả vờ thôi. Thi Thi, em thấy thực lực của anh rồi chứ? Ngày mai anh sẽ khiến em trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất trên thế gian này. Tiệc cưới. Cảnh Nhi, sao đây lại là hiện trường hôn lễ của Lý Hữu Vi và Thẩm Thi Thi vậy? Chúng ta có phải là đi nhầm chỗ rồi không? Chứ hôm nay chỉ có một buổi hôn lễ này thôi. Ngọc Triều Thanh cũng không nói với con là hủy bỏ. Có lẽ người đi nhầm không phải là chúng ta đâu. Cảnh Nhi, mẹ hỏi con quen cô ấy bằng cách nào? Cô ấy làm nghề gì? Con ngày đầu tiên quen cô ấy đã đăng ký kết hôn, ngày thứ hai đã kết hôn. Con không sợ cô ấy lừa con sao? Con thấy không giống. Đợi thêm chút nữa đi. Được. Ngọc Tổng đã đến khách sạn rồi. Chúc cô tân hôn đại cát. Ai cho phép các người đến đây? Con gái tôi kết hôn. Các người đến đây làm gì? Tôi tổ chức đám cưới của chính tôi. Tôi không thể đến sao? Cậu tổ chức đám cưới kiểu gì? Toàn bộ khách sạn Thiên Lan hôm nay chỉ có duy nhất đám cưới của con gái tôi thôi. Các người đừng hòng đến gây rối. Con rể tôi là tổng giám đốc của tập đoàn Thiên Lan. Cha của nó lại là Thanh Long Chiến Thần. Xử lý các người dễ như trở bàn tay. Bà nói Thanh Long Chiến Thần là cha của Lý Hữu Vi. Biết sợ rồi chứ gì. Sợ rồi thì cút ngay đi. Đừng làm mất mặt ở đây nữa. Tôi sợ Thanh Long Chiến Thần còn không có tư cách xách giày cho tôi. Hay lắm. Mày dám bất kính với Thanh Long Chiến Thần sao? Ngay cả mạng sống của ông ta cũng là của tôi. Có cái đám thân thích như các người. Tôi có bất kính thì đã sao? Dì Trương, sao thế? Thanh Long Chiến Thần làm sao? Thằng nhóc họ Lục này đến đám cưới của con gây rối. Nó còn nói thông gia của gì không đủ tư cách xách giày cho nó. Thằng nhóc kia, mày có ý gì hả? Tao đặc biệt cho phép mày đến khách sạn Thiên Lan tham dự tiệc cưới của tao. Mày dám gây chuyện trên địa bàn của tao sao? Người đâu? Lôi cái thằng phế vật này ra ngoài cho tao. Tát 50 cái, đánh phế 2 chân. Bắt hắn quỳ trước cửa sảnh tiệc để làm gương cho kẻ khác. Đủ rồi. Lục Cảnh, tôi biết anh vì chuyện ngày hôm đó mà cảm thấy bất bình. Cho nên anh nói hôm nay anh kết hôn. Cho nên anh đến đây phá rối hôn lễ của tôi. Nhưng tôi không trách anh. Vì tình nghĩa ngày xưa, tôi sẽ giúp anh lần nữa. Tự mình bước ra khỏi đây đi. Từ nay về sau, tôi không muốn nhìn thấy anh nữa. Nếu tôi muốn ở lại thì chưa có ai có thể đuổi tôi đi được. Cô lại có tư cách gì mà ra mặt hoa dài? Anh có biết cha của anh ấy là một sự tồn tại như thế nào không? Vậy cô có biết tôi là một sự tồn tại như thế nào không? Đừng nói là Thanh Long Chiến Thần. Cho dù hôm nay tứ đại chiến thần tề tựu
trước mặt tôi cũng chẳng đáng giá nửa xu. Chiến thần không thể khinh nhờn, càng không thể sỉ nhục. Anh có biết những lời anh vừa nói đó, nếu chúng tôi truy cứu, anh sẽ phải ngồi tù mọt gông đấy. Anh có biết không? 3 vị chiến thần đã đến. Chiến thần đến rồi. Lục Cảnh, tôi xem anh còn cứng miệng đến bao giờ. Cô cứ chờ xem. Cảnh Nhi, đừng nói nữa. Chiến thần đến rồi. Con trai tôi hôm nay kết hôn. Chúng tôi có lẽ đi nhầm chỗ rồi. Chúng tôi đi ngay đây. Mẹ, chúng ta không đi nhầm. Ngọc Triều Thanh đã nói với tôi, hôn lễ là vào trưa hôm nay tại khách sạn Thiên Lan. Ngọc Triều Thanh, anh biết Ngọc Triều Thanh là sự tồn tại như thế nào không? Người ta là chủ tịch của tập đoàn Thiên Lan đấy. Ngay cả tôi còn không thèm anh. Một thiên chi kiêu nữ như người ta có thể nhìn chúng anh sao? Chủ tịch tập đoàn Thiên Lan. Chắc chắn chúng ta đi nhầm rồi. Đi thôi. Muốn đi sao? Muộn rồi. 3 vị chiến thần, thằng nhóc họ Lục kia đang ở đằng kia nói năng ngông cuồng, ỷ vào việc các ngài không có mặt tùy tiện sỉ nhục các ngài. Tôi thật sự không thể chịu đựng được nữa. Bà nói là cậu ấy sao? Đúng, không sai. Thằng nhóc ngông cuồng không biết trời cao đất dày, đã nhiều lần sỉ nhục các ngài. Các ngài hãy đánh hắn ta một trận đi. Đây là tiệc cưới nhà bà, có người ở đây sỉ nhục chúng tôi. Chúng tôi đáng lẽ phải hỏi tội bà mới đúng. Sao ngược lại bà lại đi mách lẻo thế này? Có bất kỳ vấn đề gì, hãy tìm chiến thần Thanh Long, thông gia của bà ấy, đừng hỏi chúng tôi. Ở đây, sao lại gặp được thống soái Tu La? Chuyện này là sao? Đừng vội, trước tiên thông báo cho Thanh Long. Đợi thêm chút nữa, Thanh Long vệ đâu? Bắt thằng nhóc họ Lục này giải xuống cho tôi. Từ nay về sau xóa tên khỏi Giang Thành, chặn đứng đường sống của hắn. Bất cứ ai cũng không được ngăn cản. Ngọc Tổng, sao cô lại đến đây? Quỳ xuống. Xin lỗi người đàn ông của Ngọc Triều Thanh tôi. Ngọc Tổng, cô có ý gì vậy? Cô dám vì thằng nhóc này mà đánh tôi. Tiệc cưới ở khách sạn Thiên Lan, tôi bảo anh hủy bỏ hết. Anh đã làm thế nào? Ngọc Tổng, Hữu Vi nhà chúng tôi hoàn toàn làm theo lời dặn dò của cô. Toàn bộ khách sạn Thiên Lan chỉ có một mình tiệc cưới của nhà chúng tôi. Tất cả mà tôi nói cũng bao gồm cả nhà các người. Cái gì? Mẹ ơi, con đã bảo là chúng ta không đi nhầm mà. Đây chính là con dâu mà con tìm cho mẹ sao? Xinh đẹp thật đấy. Còn xinh đẹp hơn cả những ngôi sao lớn trên tivi nữa. Thật tốt quá. Ngọc Tổng, vậy hôm nay là hôn lễ của cô với thằng nhóc này sao? Ngọc Tổng, tôi rất hiểu rõ con người Lục Cảnh này. Hắn ta vừa mới xuất ngũ, nghèo rớt mồng tơi. Một người như cô làm sao có thể kết hôn với hắn ta được chứ? Đây không phải là chuyện cô nên xen vào. Dẫn theo bạn bè và người thân của anh đến khách sạn khác. Nơi này dọn dẹp, vứt hết tất cả đồ đạc của anh ra ngoài cho tôi. Cuối cùng, quỳ xuống xin lỗi. Xem ra có người nói quá lời rồi, tự rước họa vào thân rồi. Ngọc Tổng, đầu gối nam nhi đáng giá ngàn vàng. Ở đây có biết bao nhiêu người. Cô hủy hôn lễ của tôi. Cô bảo mặt mũi nhà họ Lý chúng tôi để ở đâu đây? Ngọc Triều Thanh, cha tôi là chiến thần Thanh Long. Ban đầu là ông nội cô cầu xin tôi đến làm quản lý khách sạn Thiên Lan của các người. Cô không có tư cách ra lệnh cho tôi. Anh đã phá hỏng nhiệm vụ tôi giao, vi phạm quy định của công ty, lãng phí tài nguyên của khách sạn. Tôi không chỉ có tư cách ra lệnh cho anh, tôi còn có thể sa thải anh. Cô muốn nói chuyện quy định công ty với tôi sao? Được,
tôi sẽ nói chuyện với cô. Thằng Lục Cảnh đó đã sỉ nhục cha tôi, thì sao đây? Dựa theo luật pháp đại hạ, sỉ nhục chiến thần Thanh Long, tội đáng mất mạng. Anh sỉ nhục chiến thần. Tôi quả thực đã nói, chiến thần Thanh Long không xứng sát giày cho tôi. Nếu như chiến thần Thanh Long thật sự có đứa con trai như thế này, thì đó không gọi là sỉ nhục, mà là sự thật. Chiến thần Thanh Long đến. Cha tôi đến rồi. Anh đi trước đi, chuyện ở đây cứ giao cho tôi xử lý. Tiệc cưới còn chưa tổ chức xong, đi cái gì mà đi? Thanh Long chiến thần đã đến rồi, anh không thấy sao? Thì sao chứ? Hôm nay, cho dù Dạ Kiêu La Sát có đến, cũng phải cúi mình chắp tay với tôi. Mời cả hộ pháp Kim Cương đến, cũng phải cúi đầu khom lưng trước tôi. Thông gia, cuối cùng ông cũng đến rồi. Xảy ra chuyện gì vậy? Mấy người này đến gây rối trong đám cưới nhà chúng ta, đặc biệt là cái tên Lục Cảnh này. Hắn ta nhiều lần nói lời bất kính với ông. Hắn còn bắt con trai ông quỳ xuống xin lỗi hắn ta. Ông nói xem, chuyện này còn ra thể thống gì nữa? Người ở đâu? Còn không mau cút lại đây, quỳ xuống xin lỗi Thanh Long chiến thần. Đã điều tra rõ ràng rồi, thống soái Tu La chỉ trong một đêm đã lấy mạng 10 vạn quân địch, là tai họa cấp thần duy nhất sở hữu khả năng hủy diệt quốc gia, tai họa của thế giới, trọng khí của quốc gia ta. Chỉ cần 4 tay là có thể che trời. Bố định xử lý hắn ta thế nào? Kế hoạch ban đầu của con là chân của cái tên khốn kiếp này phải đánh phế, quỳ ở đây cho đến khi tiệc cưới của con kết thúc. Sau đó sẽ xử phạt nặng hơn. Thanh Long chiến thần, ông muốn đứng ra bảo vệ con trai mình sao? Không, tôi không dám. Bố đây là... Tất cả cút hết cho tôi. Bố, đồ nghịch tử nhà mày, quỳ xuống cho tao. Bố lại vì một kẻ thấp kém mà ra tay đánh con, đánh mày. Hôm nay tao còn phải phế bỏ mày. Mày đúng là ếch ngồi đáy giếng, ngắm trăng trời, một con kiến càng ngóng trời xanh. Mày có biết người mà mày đắc tội hôm nay là ai không? Hắn là ai? Thanh Long chiến thần nói quá lời rồi. Ngài và lão gia nhà tôi có giao tình sâu sắc, giờ đây sẵn lòng vì chúng tôi đứng ra chủ trì công đạo. Triều Thanh ở đây xin được cảm tạ trước. Tôi nói này, ông ta không phải nể mặt cô đâu. Thôi đi, đừng cố tỏ ra mạnh mẽ nữa. Chuyện này cứ giao cho tôi xử lý. Triều Thanh, Lục tiên sinh, tôi có quen biết. Tất cả chuyện này là nước lớn cuốn trôi Miếu Long Vương, chỉ là một sự hiểu lầm. Thanh Long chiến thần, trong chuyện này cả hai bên đều có trách nhiệm. Tôi tạm thời sẽ không truy cứu nữa. Nhưng Lý Hữu Vi đã không hiểu rõ nhiệm vụ tôi giao phó, dẫn đến việc trùng với ngày cưới của tôi. Chuyện này ngài xem nên xử lý thế nào đây? Ngọc Tổng, việc hôn nhân trùng ngày này chính là một loại duyên phận đấy. Tục ngữ có câu, thà phá 10 ngôi chùa chứ không phá một cuộc hôn nhân. Tôi thấy thế này, chi bằng hai nhà chúng ta cứ hợp lại mà tổ chức đi. Hôm nay là tiệc cưới của tôi và Ngọc Triều Thanh. Ông có hiểu ý tôi không? Còn tất cả những người có mặt ở đây, những người không liên quan đến Triều Thanh, tất cả cút ra khỏi sảnh tiệc cho tôi. Cậu phản chơi rồi. Hôm nay rõ ràng là hôn lễ của con gái tôi. Cậu là cái thá gì? Chỉ có chúng tôi mới có quyền quyết định. Ông thông gia, hôm nay nếu ông không đuổi mấy người này ra ngoài
thì tôi khinh thường ông đấy. Bà câm miệng lại cho ta. Ngọc tổng, Lục tiên sinh, tôi đã hiểu ý rồi. Cứ làm theo lời hai người dặn dò. Kính thưa quý vị, thật sự xin lỗi mọi người. Hôm nay là do con trai tôi sơ suất. Hôn sự của gia đình chúng tôi sẽ chọn ngày khác để tổ chức lại. Xin mời quý vị ra về. Chị Thanh, tôi là người của nhà họ Ngọc đấy. Chị chắc chắn muốn đuổi tôi đi sao? Ngọc huynh, mau giúp tôi với Ngọc Như Long. Sao cậu lại ở đây? Nếu không phải có lời hẹn của Lý thiếu gia, làm sao tôi biết được chị lại cùng người đàn ông mới quen 2 ngày này kết hôn rồi chứ? Ông nội ngày đêm mong mỏi, người mà ông muốn chị gả cho là một thiên kiêu tuyệt thế, người có thể quét sạch thiên tai, cũng là một quý nhân lớn, có thể khiến nhà họ Ngọc chúng ta bay lên trời cao. Chị xem chị kia, chị lại dám tự tư tự lợi, qua loa đại khái gả cho một kẻ vô dụng như vậy. Chị sẽ khiến ông nội và tất cả những người nhà họ Ngọc chúng ta thất vọng đến mức nào chứ? Ngọc Như Long, cậu lấy lông gà làm lạnh tiễn, không phân biệt tôn ti trật tự, còn dám dạy dỗ tôi sao? Kẻ lấy lông gà làm lạnh tiễn là chị mới đúng. Chị chẳng phải chỉ dựa vào sự sủng ái của ông nội dành cho chị sao? Có gì ghê gớm chứ? Sau lưng tìm một kẻ vô dụng như vậy. Chẳng phải chị không muốn gả đi là vì sợ ông nội giao vị trí người thừa kế nhường lại cho tôi thôi sao? Một kẻ nghiện cờ bạc, ăn chơi lêu lỏng, lười biếng như cậu có tư cách gì nói người khác là kẻ vô dụng? Cậu đã khiến ông nội thất vọng bao nhiêu lần rồi. Tôi tuyệt đối không cho phép tập đoàn Thiên Lan bị hủy hoại trong tay loại người như cậu. Nói như vậy, chị thừa nhận việc kết hôn chớp nhoáng là để củng cố địa vị của bản thân rồi. Đúng vậy. Vậy thì sao? Tôi nói cho chị biết, người cứu ông nội tôi quen, cho nên ông nội chính là do tôi cứu. Hôm nay chị dù có gả cho một kẻ vô dụng như thế này, chị cũng không thể nắm quyền tập đoàn Thiên Lan. Chuyện này hóa ra là trùng hợp thôi. Thật làm tôi giật mình. Thi, anh phát hiện cái gã bạn trai cũ này của em, hắn ta khoác lác quá lớn. Hắn ta có phải bị bệnh thần kinh không? Lục Cảnh, chẳng lẽ anh còn muốn tiếp tục gây rối nữa sao? Nếu còn gây rối, không chỉ không thể hạ man, mà còn hại cả Ngọc tổng. Chẳng lẽ anh muốn trở thành trò cười của tất cả mọi người mới chịu dừng lại sao? Tiểu Hắc, cô lúc này sao lại gọi điện cho tôi? Lão đại, đám cưới của anh đang được phát sóng trực tiếp toàn cầu đấy. Ám Hắc Thiên Tử, Tu La Điện. Tôi và các anh em đều đang xem đây. Thuần Dương đạo trưởng, Tu La Điện. Chúc mừng anh. Phát sóng toàn cầu. Đúng vậy, tôi đang lướt trên đệ ngũ quốc độ, thấy nó hiện lên. Lão Lưu, Tu La Điện. Cô dâu thật xinh đẹp, xứng đáng với lão đại. Chị cũng thật là không tìm ân nhân cứu mạng của gia đình ta, lại đi tìm một kẻ vô dụng để kết hôn chớp nhoáng. Nhìn xem ông nội tức giận đến mức nào, phải nhập viện rồi. Gả cho một tên nhóc nghèo như vậy, lại còn tổ chức đám cưới thành ra thế này. Danh dự của Ngọc gia ta đã bị mất hết rồi. Đám cưới này sao lại biến thành phát sóng toàn cầu rồi? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Chị Thanh, sảnh tiệc của khách sạn Thiên Lan chúng ta, thiết bị phát sóng tiên tiến và đầy đủ. Tôi tùy tiện bỏ ra chút tiền để những người có liên quan đến chị đều lướt thấy. Chị không nên cảm ơn tôi sao? Đây là chuyện riêng của Ngọc gia, không thể truyền ra ngoài. Cậu mau bảo nó dừng lại đi. Sao có thể dừng lại được? Hôm nay tôi chính là muốn để Hoa Kiều toàn cầu chứng kiến nghi thức bàn giao trước chủ tịch của Ngọc gia chúng ta. Chị không phải sợ mất mặt sao? Đám cưới cũng không nói cho bất kỳ ai. Tôi chính là muốn để người Ngọc gia đều biết Ngọc Triều Thanh chị đê tiện đến mức nào, người đàn ông chị tìm vô dụng đến mức nào. Ngọc thiếu, chuyện này có thể dừng lại ở đây. Nếu còn tiếp tục gây rối, cậu nhất định sẽ hối hận đấy. Đúng rồi Ngọc thiếu, nếu Lục Cảnh đã bị lộ tẩy rồi, vậy vị thiên kiêu tuyệt thế mà anh quen biết khi nào sẽ đến vậy? Đã nói là 5 phút. Chính là 5 phút. Đại công tử Diệp gia ở Đế Kinh, Diệp Thu Dã đã đến. Nhìn xem, người đã đến rồi. Hóa ra là hắn ta. Ai vậy? Tập đoàn tài chính số 1 đại hạ
công tử Diệp gia. Diệp Thu Dã. Tôi nói cho cậu biết nhé, tài sản của Diệp gia đó chính là rải khắp toàn cầu đấy. Mà Diệp Thu Dã, Diệp Thái Tử, càng là anh tài kiệt xuất số 1 của Diệp gia. Hơn nữa là người thừa kế duy nhất của Diệp gia. Hóa ra anh ấy là đại quý nhân. Đúng vậy, Diệp công tử chính là vị ân nhân đã cứu ông nội, chính là thiên kiêu tuyệt thế đã bình định tai họa cấp thiên. Nhìn khắp toàn cầu, người có thể làm được những điều này cũng chỉ có Diệp công tử, một mình anh ấy thôi. Không, không thể nào là hắn ta. Diệp Thu Dã nhiều năm trước đã từng mưu đồ liên hôn với tôi, nhằm thâu tóm Ngọc gia, bị tôi từ chối nhiều lần. Đều là do Ngọc Như Long, tên khốn này, ăn cây táo rào cây sung, âm mưu liên thủ với hắn để trả thù tôi. Là thật hay không? Lát nữa chúng ta sẽ biết. Công tử Diệp, được biết hôm nay là ngày đại hỷ, đến đây để chúc mừng. Tặng một cặp thần phù diệt tử, tặng một tòa đỉnh Thân Đông, chúc chú rể bị Thái Sơn đè đầu, mất mạng không toàn thây, tặng một chiếc đại trung kim cương, mong vợ chồng sớm ngày đưa tiễn nhau, có thành chính quả. Diệp Thu Dã, đại công tử Diệp gia ở Đế Kinh. Cô sao thế? Ngọc gia xong rồi. Đó là tai vật nổi tiếng của đại hạ, có thể giáng xuống tai họa huyền cấp, hoàng cấp. Trương Thiên Sư còn có thể hiện thực hóa tai họa thiên cấp, địa cấp trong truyền thuyết. Không trưởng lão, hôm nay bọn họ là đến nhằm vào tôi mà giáng tai họa. Thật sao? Lục Cảnh, là tôi đã hại anh. Tôi không nên kết hôn chớp nhoáng với anh, kéo anh vào cuộc thị phi này của Ngọc gia. Lục Cảnh, anh vô tội, anh mau dẫn dì đi ngay. Mọi chuyện vẫn còn kịp. Đi sao? Ngọc Triều Thanh, cô vì để trốn công tử Diệp, tùy tiện tìm một gã đàn ông bên ngoài rồi kết hôn. Cô nghĩ hắn ta có thể đi được sao? Lên đài, khai tiệc. Cấp đại nạn. Ngọc Triều Thanh, đừng nói tôi không cho cô cơ hội. Chỉ cần cô ở trước mặt tất cả mọi người đồng ý gả cho công tử Diệp, chuyện hôm nay tôi có thể xem như chưa từng xảy ra. Bằng không, đợi thần phù diệt tử cháy hết, đại trung kim cương vang lên, đỉnh Thân Đông mở đỉnh, thiên tai giáng xuống, tất cả mọi người đều sẽ vì cô mà bị liên lụy. Muốn uy hiếp tôi sao? Đừng nói là tôi đã gả cho Lục Cảnh, cho dù tôi vẫn còn độc thân, tôi cũng sẽ không thèm nhìn Diệp Thu Dã một cái. Nói hay lắm. Cô và Lục Cảnh chỉ là hôn ước thỏa thuận thôi, đừng có cố chấp như vậy. Cậu thật sự nghĩ rằng tôi sau khi gả cho Diệp Thu Dã, tập đoàn Thiên Lan sẽ là của cậu sao? Trừ khi ông nội lên tiếng, nếu không ai nói cũng không tính. Cô còn mặt mũi nhắc đến ông nội sao? Nếu không phải vì cô không chịu gả cho vị quý nhân kia, ông nội đã bị cô làm cho tức đến ngã bệnh rồi. Ông ấy không đến được đâu. Vậy nếu người mà cô ấy lấy chính là vị quý nhân lớn kia, thì cậu sẽ làm thế nào? Người cứu ông nội tôi, có thể bình định tai họa cấp thiên. Anh còn dám nói dối kiểu này sao? Anh có thực lực đó không? Tôi có thực lực. Cậu có mạng để xem không? Chuyện này là sao? Đại trung kim cương này, thanh đồng thần đỉnh, là vật từ thời thượng cổ, vật gây ra đại họa. Vật tai họa như thế này tự sinh ra tà tính, xuất hiện dị tượng là chuyện bình thường thôi. Hóa ra vừa rồi chỉ là xuất hiện dị tượng, chỉ là trùng hợp mà thôi. Tên họ Lục kia, Diệp công tử muốn cưới vợ anh đứng ngây ra đó làm gì? Đợi ăn cỗ hả? Mấy tên hề nhảy nhót các người lại tốn công tốn sức như vậy làm trò trên tiệc cưới của tôi để góp vui. Tôi cảm ơn còn không kịp, sao có thể đi được chứ? Lục Cảnh, bọn họ không thể chọc vào đâu. Mau đi đi. Tên họ Lục kia, mày dám đánh lòng ra tao sao? Mày mất mạng chắc rồi. Trương Thiên Sư, khởi phù, giáng chú. Vâng. Mọi người của Tu La Điện nghe lệnh. Hôm nay là đại hỷ tiệc cưới của ta, nếu có kẻ nào dám gây họa, có thủ tất báo, truy sát đến cùng, phải trả lại gấp 10 lần. Cái Tu La Điện khốn kiếp gì chứ? Sân khấu còn chưa dựng xong, mày đã lên cơn nghiện diễn rồi sao? Mày đang quay phim ngắn ở đây hả? Trương Thiên Sư, ra tay. Khoan đã.
Chuyện của nhà họ Ngọc tôi có thể thỏa hiệp, nhưng cậu đừng làm khó người khác. Lục Cảnh, anh có nhiệt huyết giúp tôi rất cảm kích anh. Chuyện này dừng lại ở đây thôi. Anh mau đi đi. Hôm nay là hôn lễ của tôi. Ai nên đi, ai nên ở lại, tôi nói là được. Tôi đã nói ra lời này rồi. Cô cứ yên tâm đi. Hắn không những không thể gây tai họa, mà còn phải chịu sự trừng phạt gấp 10 lần. Anh và tôi chỉ là vợ chồng hợp đồng thôi. Đừng cố chấp nữa. Không đáng đâu. Ngọc Triều Thanh, cô đối xử với một người ngoài còn tốt hơn đối với anh chị em của mình. Cô thật là thiên vị quá. Lục Cảnh, bây giờ không phải là lúc để đùa giỡn. Mau đưa dì đi nhanh đi. Sau khi hôn lễ kết thúc, tôi sẽ bồi thường cho anh. Chuyện này rốt cuộc là muốn làm cái gì đây? Dì ơi, thần phù diệt tử có thể phát động tai họa huyền cấp. Nhẹ thì vợ chồng ly tán, nặng thì nhà tan cửa nát. Hơn nữa trong thời gian ngắn, nó có thể được phát động rất nhanh. Vậy chúng ta cùng đi. Còn cô thì sao? Bọn họ tham lam tài sản của Ngọc gia chúng tôi. Trước khi chưa đạt được mục đích, sẽ không ra tay với tôi đâu. Tôi đợi ông nội đến. Dì và Lục Cảnh đi trước đi. Ngọc Triều Thanh, tôi không dám làm gì cô sao? Cô cũng quá kiêu ngạo rồi. Trương Thiên Sư trực tiếp vòng qua. Lục Cảnh, tấm bia đỡ đạn này. Hạ chú. Ngọc Triều Thanh, cho tôi. Vâng. Gió lửa sấm sét. Khởi. Khai mở thiên nhãn. Định vị bệnh viện số 1 Giang Thành. Phòng 604. Số 604. Đó không phải là phòng bệnh của mẹ tôi sao? Mẹ tôi đang chạy thận. Cậu muốn làm gì? Ngọc Như Long, cậu đã làm gì với mẹ tôi? Ngọc Triều Thanh, đây không phải là điều cô tự nói sao? Tai họa cấp huyền. Nhẹ thì vợ chồng ly tán, nặng thì nhà tan cửa nát. Tôi không ra tay trước với mẹ cô. Làm sao cô có thể ngoan ngoãn nghe lời tôi được chứ? Đê tiện. Trương Thiên Sư, đốt cháy thần phù diệt tử. Tiễn gì ấy về Tây Thiên đi. The film was translated and narrated by NVIDIA. Lục Cảnh, đây là điều anh nói. Gây tai họa không thành, ngược lại còn khiến chúng tôi phải chịu trả lại gấp 10 lần sao? Đúng vậy. Tiểu Hắc, trong vòng 5 phút hãy khiến gì ấy tiêu tai miễn họa, đồng thời trả lại gấp 10 lần cho Ngọc Như Long. Tiểu Hắc. Tiểu Hắc là ai vậy? Cho vặt đốt bùa trừ tà này. Thuần Dương đạo trưởng, anh là tông sư, anh hãy đến giúp vui cho hôn lễ của lão đại đi. Tôi không biết. Chẳng lẽ là con chó mà Lục Cảnh nuôi sao? Cái tên này muốn dùng một con chó để dọa chúng ta sao? Không sao, dù sao thì sắp đến lượt hắn rồi. Ngọc Triều Thanh, tôi cho cô một cơ hội. Chỉ cần cô giao tập đoàn Thiên Lan cho tôi, rồi ngoan ngoãn kết hôn với Diệp công tử, tôi sẽ bảo Trương Thiên Sư nghịch thiên cải mạnh. Nếu còn chậm trễ nữa, tính mạng của mẹ cô sẽ không còn đâu. Ông nội, tình hình mất kiểm soát rồi. Ông mau nghe điện thoại đi. Mau nghe điện thoại đi. Khiến lão gia tử tức giận đến mức phải nhập viện. Còn muốn tìm ông ấy giúp đỡ sao? Đừng hòng mơ tưởng. Đã sớm nói với chị ấy rồi, đừng kết hôn chớp nhoáng với người này. Ông ơi, nếu ông đã thiên vị như vậy, vậy thì đừng trách cháu. Ông ơi, ông tỉnh rồi. Ngọc Như Long, cái tên nghịch tử đó, lại dám muốn hại mất mạng ta. Là hắn. Ông nội, ông thấy gì vậy? Hôm đó vị đại quý nhân, người đã cứu nhà họ Ngọc chúng ta ở Cổ Loan Đại Điện, chính là chàng trai trẻ kia.
Cái gì? Còn đứng ngây ra đó làm gì? Đừng bận tâm đến ta nữa. Cậu ấy đang vội đi xem mắt. Mau liên hệ với chị con, gả cho cậu ấy. Là cậu ấy sao? Ngọc Triều Thanh, đừng phí công vô ích nữa. Ông sẽ không nghe điện thoại của cô đâu. Cậu đã tìm người khống chế ông rồi sao? Ngọc Tổng, tôi khuyên cô vẫn nên nhanh chóng đưa ra quyết định đi. Cô ngoan ngoãn giao tập đoàn Thiên Lan này cho Ngọc thiếu gia. Nếu không mẹ cô sẽ lành ít dữ nhiều đấy. Lục Cảnh, chẳng phải cậu nói cậu có thể khiến mẹ của Ngọc Tổng có thể tránh tai họa sao? Sao tôi thấy bệnh của mẹ cô ấy ngày càng nặng hơn vậy? Sang nước ngoài 5 năm, không ngờ anh lại trở nên như thế này. Xem ra việc tôi chia tay với anh là một lựa chọn đúng đắn. Hai người các ngươi, tất cả câm miệng lại. Dừng ngay hành vi hoang đường của các ngươi lại. Đại ân nhân của Ngọc lão gia chính là Lục tiên sinh. Các người thật sự là đã phạm phải tội mất mạng mà vẫn không tự biết. Ba đang làm gì vậy? Ngọc thiếu gia đã nói rồi, đại ân nhân cứu Ngọc lão gia là Diệp công tử cơ mà. Vậy sao? Ngươi có tư cách gì mà dám nghi ngờ bọn ta? Bản thân Lục tiên sinh đang có mặt tại đây. Bọn ta chẳng khác nào hạt cát, nhỏ bé vô cùng, không cần thiết phải làm rõ với ngươi. Ngày đại hỷ hôn lễ của Lục tiên sinh, bọn ta không so đo với các ngươi. Các ngươi hết lần này đến lần khác thách thức giới hạn của họ. Được, ta sẽ nói cho các ngươi biết. Lục tiên sinh chính là vị quý nhân đã dẹp yên tai họa cấp thiên, cứu sống Ngọc lão gia tử. Bạch Hổ nguyện ý làm chứng, Huyền Vũ ta nguyện ý làm chứng, Thanh Long ta cũng nguyện ý làm chứng. Tứ đại chiến thần đã lấy toàn bộ danh dự ra để bảo đảm cho anh. Lục Cảnh, thật sự là anh. Tứ đại chiến thần chỉ là một đám mua danh chuộc tiếng mà thôi. Ngươi nói cái gì? Ta nói tứ đại chiến thần các ngươi là hữu danh vô thực, tài hèn học mọn, ăn không ngồi rồi, là một đám mua danh chuộc tiếng mà thôi. Ta nói đủ rõ ràng chưa? Đồ danh con, người dám. Trận tai họa cấp thiên ở Cổ Loan đại điện đó không hề liên quan chút nào đến tứ đại chiến thần các ngươi. Các ngươi thật sự là vô dụng hết sức. Là một vị thiên kiêu tuyệt thế đã đến, mới chỉ tay dẹp yên được. Ngươi biết điều đó mà vẫn dám cuồng vọng như vậy. Vị thiên kiêu tuyệt thế đó là do Diệp Thu Dã ta mời đến. Các ngươi chẳng qua là được thơm lây nhờ ta mà thôi. Bây giờ cuối cùng các ngươi lại chống đối ta. Các ngươi có thấy nực cười không? Kẻ nực cười là ngươi. Ngươi không biết ngươi đang nói dối trắng trợn trước mặt ai sao? Diệp Thu Dã, ngươi phủ nhận chúng ta, mạo nhận công lao, chẳng qua là muốn tìm cớ thôn tính tập đoàn Thiên Lan. Nhưng vị thiên kiêu tuyệt thế đó chính là Lục tiên sinh. Lời nói suông không có bằng chứng, ai nói cũng có lý. Ai có thể thể hiện ra sức mạnh áp đảo? Người đó chính là vị thiên kiêu tuyệt thế đó, Chu Tước chiến thần. Nếu ngươi nói Lục Cảnh là vị thiên kiêu tuyệt thế đó, vậy ta hỏi ngươi, tại sao hắn ngay cả tai họa cấp huyền trên người mẹ vợ hắn cũng không dẹp yên được? Chuyện này trước mặt tất cả khách khứa, trước mặt hàng triệu người Hoa trên toàn cầu đang xem buổi phát sóng trực tiếp, miệng luôn nói rằng muốn trả lại gấp 10 lần. Tại sao vẫn chưa hành động? Tôi thấy tứ đại chiến thần các người chỉ là hữu danh vô thực mà thôi. Sau đó cố ý làm ra vẻ bí ẩn, tùy tiện tìm một người đến để che đậy sự hèn nhát, khi các người không thể dẹp yên được thảm họa mà thôi. Ngọc Tổng, cô muốn kết hôn chớp nhoáng, muốn tìm một người để củng cố địa vị của cô ở nhà họ Ngọc, nhưng cũng không cần thiết phải tìm một người như thế này để che đậy chứ. Hơn nữa, hắn có năng lực gì? Tôi là người rõ nhất. Cô lại nâng hắn lên, biến hắn thành thiên kiêu tuyệt thế của Ngọc gia các người. E rằng quá khiến người ta dở khóc dở cười rồi. Ông nội, ông xem, có phải ông nhận nhầm người rồi không? Cái tên họ Diệp này vì muốn theo đuổi Triều Thanh, quả thực là mặt dày vô liêm sỉ, lời gì cũng dám nói. Lão gia tử, chẳng lẽ những gì cậu ta nói không phải là sự thật sao? Lục Cảnh không phải là nhờ Triều Thanh mời tứ đại chiến thần đến cố ý nâng đỡ lên sao? Thân phận của Lục tiên sinh là thật 100%.
Chuyện ngày hôm đó hoàn toàn không liên quan gì đến Diệp Thu Dã cả. Hắn ta chẳng qua là lợi dụng chuyện này gây khó dễ cho Triều Thanh, mưu đồ tài sản của Ngọc gia chúng tôi. Lão gia, lời này là thật sao? Lục Cảnh lại lợi hại đến thế sao? Tại sao cậu ta ngay cả con trai con là Ngọc Như Long cũng không trấn áp được? Đúng vậy đó ông nội, con thấy Diệp công tử này hình như cũng không giống như những gì ông nói. Lục Cảnh này nhìn thì có vẻ không có tài cán gì, hoàn toàn không có dáng vẻ hiển hách trước mặt người khác. Chim ưng đứng như ngủ, hổ đi như bệnh. Quân tử giấu mình trong tài năng, chờ thời cơ mà hành động. Các người căn bản không biết thế nào là một thiên kiêu tuyệt thế thực sự. Con không tin. Con trai, trước đây con không phải nói là sẽ giúp mẹ của Triều Thanh tiêu trừ tai họa sao? Lời con nói là thật sao? Mẹ thấy bà ấy cũng đáng thương lắm. Con đã nói là 5 phút. Bây giờ thời gian vừa đúng lúc, mẹ tôi có thể thoát khỏi nguy hiểm sao? Chuyện nhỏ thôi. Hơn nữa, tất cả những đau đớn mà mẹ cô phải chịu sẽ được trả lại gấp 10 lần lên người Ngọc Như Long. Vở kịch hay sắp bắt đầu rồi. Anh nói nỗi đau sẽ trả lại cho tôi gấp 10 lần. Sao tôi lại không cảm thấy gì cả vậy? Ngọc Triều Thanh, cô thấy chưa? Cô căn bản không hề có cơ hội phản kháng. Và đây chỉ là sự khởi đầu thôi. Nhát dao đầu tiên này chính là nhắm vào mẹ cô. Diệp công tử đây đã để mắt đến cô. Đó là vinh hạnh mà cô tu luyện được trong kiếp này. Hơn nữa việc giao tập đoàn Thiên Lan cho tôi cũng là lựa chọn đúng đắn nhất của nhà họ Ngọc sau này. Cô nói cô xem. Nhìn kìa, mẹ của Triều Thanh đã khỏe lại rồi. Cái này sao có thể như vậy được? Còn có thể là tình huống gì nữa? Đương nhiên là đã khỏi bệnh rồi. Ai nói? Các bác sĩ vây quanh là đang đi cấp cứu. Chẳng lẽ không thể là xem đây là một ca đặc biệt để các bác sĩ đến quan sát sao? Thật sao? Mẹ! Tiểu Thanh, mẹ báo cho con một tin tốt này. Bác sĩ vừa nói bệnh suy thận của mẹ đã khỏi hoàn toàn rồi. Họ nói đây là kỳ tích của giới y học. Họ nói sau này mẹ không cần phải đến chạy thận nữa. Đúng vậy. Được, mẹ sẽ về ngay bây giờ. Không phải, điều này không thể nào. Không thể nào, sao chuyện này lại có thể xảy ra chứ? Hơn nữa anh nói tôi sẽ phải trả lại gấp 10, tôi sao lại không hề? Lục Cảnh tôi, lời nói ra nhất định phải thấy. Nói hoàn trả gấp 10 thì chính là hoàn trả gấp 10. Chỉ là trùng hợp mà thôi. Giả thân giả quỷ. Người đâu? Giải hắn xuống cho ta. Sự thật bày ra trước mắt. Diệp Thu Dã, xem ra người mất mạng đến nơi rồi mà còn không tự biết. Ta mất mạng đến nơi, ta có thể mang đến tai họa cấp thiên 1 lần, vậy thì sẽ có 2 lần, 3 lần. Thì ra tai họa cấp thiên của Ngọc gia là do ngươi mang đến. Biên giới đại hạ của ta vững chắc như núi, đột nhiên xông vào 3 tên cường giả dị quốc. Thì ra là có nội gián đang mở cổng xả nước. Ngọc Triều Thanh, nếu cô có thể giao công nghiệp quân sự của Ngọc gia cho tôi, đừng nói là tai họa cấp thiên, cho dù là tai họa cấp thần, tôi cũng có thể tạo ra cho cô xem. Cưỡng ép cưới Ngọc Triều Thanh thì ra là vì vũ khí hạt nhân quân sự của Ngọc gia. Người quả thực là mất hết nhân tính. Đám kiến hôi các ngươi làm sao có thể hiểu được chí lớn chim hồng hộc của ta. Nếu Ngọc gia giao công nghiệp quân sự cho ta, ta liền có thể tái tạo vinh quang của đệ ngũ quốc độ. Lúc đó Diệp Thu Dã ta chính là quốc chủ của đệ ngũ quốc độ. Đó mới là điều lòng ta hướng tới. Vậy ngươi có biết kẻ đã diệt đệ ngũ quốc độ một hơi nuốt chửng tất cả vinh quang đó là do ai làm không? Ta đương nhiên biết. Kẻ diệt quốc chính là vị thần long thấy đầu không thấy đuôi, thống soái Tu La. Ngày ấy quanh năm cư trú ở hải ngoại, liên quan gì đến 4 người vô dụng các ngươi chứ? Trương Thiên Sư, Không trưởng lão có chuẩn bị Đại Trung Kim Cương, Thanh Đồng Thần Đỉnh. Vâng. Ngọc Triều Thanh, hôm nay tôi phải cướp lấy cô cùng với công nghiệp quân sự của Ngọc gia các người. Thiên Vương lão tử đến cũng không cản được.
Kẻ nào tự cho mình là hơn người, chống lại thiên mạnh, cứ việc bước lên thử xem. Ba còn đứng ngây ra đó làm gì? Chẳng lẽ ba thật sự định đối đầu với Diệp công tử, chịu chôn cùng với tên Lục Cảnh kia sao? Là các ngươi không biết thời thế. Mau cút xuống đây. Ông thông gia, ông hồ đồ quá. Hiện tại cục diện đã rất rõ ràng rồi. Diệp công tử sắp giáng tai họa, uy chấn bát phương. Lẽ nào ông chán sống rồi sao? Kẻ chán sống từ đầu đến cuối chỉ có một mình Diệp Thu Dã thôi. Xem ra tứ đại chiến thần các ngươi đã quyết tâm muốn đối đầu với bản thiếu. Thật là không thấy quan tài không đổ lệ mà. Được, hôm nay bản thiếu sẽ thỏa mãn khát vọng này của các ngươi. Không trưởng lão. Gõ chuông. Vâng. Đại trung kim cương vang lên. Tiếng thứ nhất có thể giáng xuống tai họa cấp huyền, khiến gia tộc người ta tan nát, khuynh gia bại sản. Tiếng thứ hai có thể giáng xuống tai họa cấp địa, nước nhấn chìm bảy quân, huyết mạch đoạn tuyệt. Tiếng thứ ba lôi đình giáng thế, lấy mạng người như ngoé. Lục Cảnh, ngươi không phải nói ngươi là thiên kiêu tuyệt thế sao? Hôm nay bản thiếu sẽ tặng ngươi 3 tiếng vang này để ngươi trải nghiệm khoảnh khắc huy hoàng nhất trong đời ngươi. Ngươi có dám nhận không? Tiểu Lưu, đại trung kim cương này là anh chế tạo ra sao? Đúng vậy, chế tạo chơi thôi. Không ngờ sau khi nó lưu lạc ra ngoài lại bị người ta coi là bảo bối, thờ phụng lên rồi. Vậy nó có gây phiền phức cho lão đại không? Phúc ấn giáng tai họa trên cái chuông này đều là lão đại dạy tôi khắc đấy. Cô thấy có phiền phức không? Cậu nói xem, cái chuông rách nát này có thể vang lên 3 tiếng trước mặt tôi sao? Anh sợ liên lụy đến Ngọc Triều Thanh, hay là anh sợ anh căn bản không thể chịu đựng được tiếng vang thứ 3 này? Nếu tôi ra tay, cái chuông này ngay cả 1 tiếng cũng không vang lên được. Đại trung kim cương này là vật bình định họa loạn trong đại miếu của Không trưởng lão, có thể dẫn thiên tai trừ ác. Nó không vang lên, đến trời cũng phải bật cười. Đại trung kim cương này là vật giáng họa nổi tiếng, đây không phải chuyện đùa đâu. Yên tâm đi, tôi đã nói cái chuông này không thể vang lên trước mặt tôi thì nó nhất định sẽ không vang lên được. Lục Cảnh, vừa nãy cái đại trung này đã vang lên mấy tiếng rồi, còn không vang lên được sao? Tai cậu có phải bị điếc rồi không? Đó chỉ là vì tôi chưa ra tay mà thôi. Ngọc Triều Thanh, đừng trách bản thiếu không nhắc nhở cô. Cô bây giờ đã cùng Lục Cảnh kết hôn rồi. Đại trung này vừa vang lên, cô với tư cách là người nhà của hắn cũng sẽ bị ảnh hưởng. Cô chắc chắn vẫn muốn đối đầu với tôi sao? Tuy không hiểu tại sao anh ấy lại tự tin như vậy, nhưng ngành công nghiệp quân sự nhà họ Ngọc dù thế nào cũng không thể rơi vào tay Diệp Thu Dã. Lục Cảnh là chồng của tôi, anh ấy còn không sợ, tôi có gì phải sợ chứ? Ngọc gia cùng Lục Cảnh cùng tồn vong, tuyệt đối không thỏa hiệp với Diệp Thu Dã anh. Bệnh viện, ông nội, lẽ nào Lục Cảnh này là muốn hại mất mạng chúng ta sao? Nói không chừng Như Long nhà ta cũng vì thế mà bị liên lụy. Sức khỏe của nó tốt như vậy lại có thể thổ huyết. Ông nội, cái tên võ phu một đường gân này lẽ nào chính là thiên kiêu tuyệt thế mà ông nói sao? Tai họa như thế này đối mặt với nó là cả một quân tộc. Nếu chúng ta bị liên lụy chẳng phải là mất mạng oan uổng sao? Đúng vậy đó lão gia tử, nếu cậu ta thật lòng nghĩ cho chúng ta, sao lại không cân nhắc đến chúng ta? Nếu hai người đã từng thấy cậu ấy ra tay, dù chỉ một lần thôi, tuyệt đối sẽ không hỏi ra vấn đề như thế này. Ông nội, vậy chúng ta cứ đợi ở đây, dù sao đây cũng là bệnh viện, lát nữa xem ai xui xẻo bị kéo ra ngoài cấp cứu trước. Không trưởng lão. Gõ chuông. Vâng. Chờ một chút. Sao vậy? Chẳng lẽ cô muốn cầu xin cho cái tên vô dụng Lục Cảnh đó sao? Không phải, không phải đâu. Lục Cảnh trước đây là bạn trai cũ của em. Đại trung kim cương này sắp giáng tai họa, sẽ không liên lụy đến em chứ? Gõ chuông. Thế nào hả, Lục Cảnh?
Anh không phải nói Đại Trung Kim Cương không thể vang lên sao? Bây giờ thì sao? Lục Cảnh, hóa ra đứng sau lưng Ngọc Tổng là tất cả chỗ dựa của anh rồi. Chỉ tiếc là hành động này của anh đã làm liên lụy đến Ngọc Tổng, liên lụy đến cả Ngọc gia. Diệp công tử, tôi xin anh, nhất định không được để Lục Cảnh mất mạng một cách toàn thây. Để tôi rửa sạch nỗi nhục. Lục Cảnh, anh vẫn ổn chứ? Đây chẳng phải mới vang lên tiếng thứ nhất sao? Sấm to, mưa nhỏ. Tôi không đau không ngứa. Không trưởng lão, hãy gõ tiếng thứ hai cho tôi. Tôi muốn Lục Cảnh từ từ bị tiêu diệt. Vâng. Hôm nay Đại Trung Kim Cương này có điều kỳ lạ. Hình như toàn bộ sức lực của tôi đều không thể sử dụng được. Hôm nay không thích hợp để gõ chuông nữa. Đừng nói nhảm, tôi còn thiếu cú này. Cú thứ ba còn chưa gõ mà. Hết sức rồi phải không? Được. Vậy thì để tôi gõ vang tiếng thứ ba này, tiễn cậu đoạn đường cuối. Sau khi tôi ra tay, Đại Trung Kim Cương mà các người dựa vào còn có thể vang lên nữa không? Đây là tình huống gì? Nhìn xem, ta đã nói gì rồi. Điều này không thể nào. Nhà đầu nhà con, nói gì mà lo lắng bản thân sẽ bị tổn thương. Trước mặt Lục tiên sinh, Diệp Thu Dã muốn giáng tai họa xuống Ngọc gia chúng ta. Có hơn lên trời. Vậy cái người họ Lục này rốt cuộc đã làm thế nào? Đại Trung Kim Cương này tại sao lại vỡ tan một cách khó hiểu như vậy? Thủ đoạn cao thâm khó lường của cậu ấy há là thứ mà con và ta có thể tự tiện suy đoán. Ông ơi, chính ông còn không nói ra được. Vậy thì Đại Trung Kim Cương này nhất định là nó tự xảy ra sự cố. Ông ơi, ông nhầm rồi. Thiếu gia Diệp, hắn chắc chắn đã dùng âm mưu quỷ kế lừa gạt Bần tăng. Mày không chơi nổi nên mày đã giở trò trên Đại Trung Kim Cương. Lục Cảnh, chẳng lẽ anh đã nghiên cứu phương pháp phá giải đại họa? Trò hề giả thân giả quỷ còn cần phải nghiên cứu sao? Chỉ cần búng tay là phá được. Mày, Diệp công tử, Lục Cảnh, cậu có thể đập vỡ Đại Trung Kim Cương. Tôi không cần biết cậu đã dùng thủ đoạn gì. Hiện tại cậu đã có tư cách lọt vào mắt tôi rồi. Hoang đường. Chẳng lẽ đây còn là vinh hạnh của anh ấy sao? Đúng vậy. Nếu hắn không cưới cô, tôi có lẽ có thể giữ lại mạng sống cho hắn. Giữ hắn lại là một tay sai của Diệp Thu Dã tôi. Ví dụ những kẻ như Ngọc Như Long và Lý Hữu Vi sau này gặp hắn đều phải gọi là Lục công tử, bảo đảm nửa đời sau của hắn vinh hoa phú quý, cơm áo không lo. Ai thèm chứ? Đáng tiếc hắn lại bị người phụ nữ như cô mang ra làm bia đỡ đạn. Thật sự là quá đáng tiếc. Câm miệng. Cái chuông của anh đã bị Lục Cảnh đánh nát rồi, còn ở đây cứng miệng như vịt mất mạng. Tôi thấy anh là loại ăn không nhớ đòn, chán sống. Ngọc Triều Thanh, cô không đứng ở góc độ của tôi, cô căn bản không biết những lời cô vừa nói ngây thơ đến mức nào. Ngọc Triều Thanh, cô hãy nhớ kỹ, đối đầu với tôi là sai lầm lớn nhất mà cô đã phạm phải trong đời này. Hơn nữa đó là sai lầm sinh tử. Thanh Đồng Thần Đỉnh. Hắn muốn mở Thanh Đồng Thần Đỉnh. Đúng vậy. Đại Trung Kim Cương vừa rồi chỉ là chiêu trò che mắt của tôi thôi. Thanh Đồng Thần Đỉnh mới là thứ dựa vào lớn nhất của tôi trong đời này. Lục Cảnh, cậu bị ta lừa rồi. Dừng tay. Ba đang làm gì vậy? Ta đang làm gì hả? Thanh Đồng Thần Đỉnh là vật bị đại hạ vĩnh viễn phong ấn, vật đại họa cấp cao nhất. Một khi được mở ra, nó sẽ giáng xuống khu vực xung quanh, tai họa cấp thiên. Chẳng lẽ người muốn thấy máu chảy thành sông sao? Thanh Đồng Thần Đỉnh, tôi đã nắm được phương pháp rồi.
Người cùng chí hướng với Diệp Thu Dã tôi. Thanh đồng thần đỉnh tất sẽ phù hộ. Bố có nghe thấy Diệp công tử nói gì không? Chỉ cần chúng ta đứng cùng nhau, thanh đồng thần đỉnh đó, nó không thể làm hại chúng ta. Lời hắn nói, con cũng tin sao? Cảnh báo, sảnh tiệc phát hiện sự xâm nhập của thảm họa khổng lồ. Cấp độ thảm họa, bán cấp thần. Mức độ phá hoại, diệt quốc. Thanh đồng thần đỉnh chẳng phải là tai họa cấp thiên sao? Sao lại là tai họa bán cấp thần? Con trai, có phải sắp xảy ra chuyện lớn rồi không? Lục Cảnh, cậu không ngờ tới đúng không? Tất cả mọi người đều cho rằng thanh đồng thần đỉnh chỉ là vật gây ra tai họa cấp thiên. Nhưng tất cả mọi người đều không biết, trên tai họa cấp thiên còn có tai họa bán cấp thần. Mà cái thanh đồng thần đỉnh này là vật duy nhất có thể kích hoạt tai họa bán cấp thần. Bàn về mức độ phá hoại, lật tay che trời, úp tay diệt quốc. Xem ra vẫn là đã đánh giá thấp Diệp công tử rồi. Đúng vậy, cứ tưởng rằng thanh đồng thần đỉnh tai họa cấp thiên đã đạt đến đỉnh điểm rồi, không ngờ lại là tai họa bán cấp thần. Chưa từng nghe thấy. Hỏng rồi, Diệp Thu Dã lại dám đào cái thanh đồng thần đỉnh này lên. Thanh đồng thần đỉnh này, ban đầu chúng ta đã tốn rất nhiều công sức mới liên thủ phong ấn được nó. Không cần hoảng sợ, cần phải dựa vào thanh đồng thần đỉnh mới có thể thực hiện được tai họa bán cấp thần. Dù trận thế có lớn đến đâu cũng là vô ích. Lão đại không cần ngoại lực, anh ấy chính là tai họa cấp thần. Lục Cảnh, tôi kích hoạt vật gây ra tai họa bán cấp thần để hàng phục cậu. Đã đủ tư cách chưa? Không đủ, mau ngăn hắn lại. Bạch Hùng, tai họa cấp thiên. Là Từ Quốc, tai họa cấp thiên đứng đầu. Tuyết Ma, tai họa cấp thiên. Mỹ Lệ Quốc, tai họa cấp thiên xếp hạng thứ nhất. Còn có Bát Nhã, tai họa cấp thiên. Đảo Quốc, tai họa cấp thiên xếp hạng thứ nhất. Từ trong thanh đồng thần đỉnh được phóng thích ra đều là những kẻ tai họa lớn nhất, đứng đầu thế giới hiện nay. Trên đời này, nhiều cường giả như vậy đều tụ tập lại một chỗ, chả trách lại là tai họa bán cấp thần. Cùng nhau xuất hiện, có thể diệt quốc. Lần này hỏng rồi. Ông ơi, con đã nói với ông rồi, đừng để chị tiếp xúc với kẻ họ Lục đó, làm vậy sẽ đắc tội với Diệp công tử. Giờ thì hay rồi, mọi chuyện không thể kết thúc được nữa, tất cả chúng ta sẽ bị liên lụy. Phải làm sao đây? Ta tin rằng đối với Lục tiên sinh mà nói, tất cả những điều này đều sẽ không thành vấn đề. Ông ơi, ông vẫn còn tin hắn sao? Con trai, chuyện gì đang xảy ra vậy? Chuyện này ầm ĩ lớn đến mức này, mẹ chưa từng thấy cảnh tượng này bao giờ. Mẹ ơi, mẹ cứ yên tâm. Bây giờ không phải lúc chúng ta lo sợ bọn họ. Không lo sợ bọn họ, vậy thì lo sợ gì chứ? Lo xem nên chạy trốn thế nào sao? Phải là họ lo sợ chúng ta. Con trai, con có nghe thấy họ đang nói gì không? Những người này đều là nhân vật lớn, cấp độ thế giới đấy. Nghe nói tai họa cấp thiên có thể hủy diệt thành trì trong chớp mắt. Nếu họ hợp sức lại, có thể lật đổ cả một quốc gia đấy. Dì ơi, có tứ đại chiến thần ở đây, lại còn ở trên lãnh thổ của đại hạ. Có họ ở phía trước. Dì đừng nên hoảng sợ. Là ai đã thả bọn ta ra khỏi thanh đồng thần đỉnh? Là tôi, tại hạ Diệp Thu Dã, ngưỡng mộ ba vị đã lâu. Chính tôi đã đưa các vị ra khỏi thanh đồng thần đỉnh. Bây giờ tôi cần ba vị phò tá cho tôi, giúp tôi xử lý một số chuyện khó khăn. Ví dụ như chiếm lấy Ngọc Gia. Chỉ cần có được ngành công nghiệp quân sự của Ngọc Gia, đến lúc đó tôi sẽ có thể khôi phục lại đệ ngũ quốc độ. Khi đó ba vị sẽ là trung thần lớn nhất của Diệp gia tôi. Các người hãy nghe cho rõ đây. Đây là lãnh thổ của đại hạ. Trăm tai họa không được phép xâm nhập, trăm mối nguy hại bị cấm đi lại. Các người còn có kế hoạch gì muốn bàn bạc? Hãy rời khỏi đại hạ, cút về quốc độ của chính các người đi. Con kiến hôi từ đâu tới mà ồn ào thế? Ba ơi, ba không sao chứ? Con đã nói với ba rồi mà.
đừng đắc tội với Diệp công tử. Nếu không thì bà đã không thành ra nông nỗi này rồi. Ông thông gia, ông không sao chứ? Ngay cả tứ đại chiến thần cũng. Tốt lắm, xem ra tôi thả các vị ra thật sự không uổng công. 3 vị, ở đằng kia còn có 3 kẻ không biết điều. Hãy bắt cái tên Lục Cảnh đó lại cho tôi. Còn nữa, mang cái cô Ngọc Triều Thanh đó đưa đến đây cho tôi. Các vị còn đứng ngây ra đó làm gì? Đi đi, chính tôi là người đã thả các vị ra đấy. Người đại hạ, người đang dạy ta làm việc sao? Bát Nhã đại nhân, tôi sai rồi. Ý của tôi là tôi có thể hợp tác với các vị. Người vừa nói ai có ngành công nghiệp quân sự? Ngọc gia có ngành công nghiệp quân sự. Bọn họ có vũ khí hạt nhân, một khi nắm được là có thể khôi phục lại đệ ngũ quốc độ. Bát Nhã đại nhân, bây giờ có thể thả tôi ra được chưa? Thả ra. Dựa vào cái gì? Chính tôi là người đã thả các vị ra khỏi Thanh Đồng Thần Đỉnh. Ý của tôi là thế lực Diệp gia tôi rất lớn, tôi có thể phục vụ các vị tận tâm tận lực. Cảm ơn Bát Nhã đại nhân. Diệp Thu Dã, cuối cùng anh cũng không giả vờ được nữa rồi. Xem ra anh làm chó vẫn là giỏi hơn đấy nhỉ. Cái loại như anh mà còn muốn nhòm ngó sản nghiệp của Ngọc gia chúng tôi, mơ đi. Cô kiêu ngạo cái gì? Bát Nhã đại nhân, đó chính là Ngọc Triều Thanh. Cô ta chính là người nắm quyền kiểm soát thực sự của Ngọc gia. Chỉ cần bắt được cô ta, các vị sẽ có được ngành công nghiệp quân sự. Hãy giao cô ta cho tôi sẽ từ từ giày vò cô ta đến mất mạng. Chơi cô ta đến mất mạng. Kiến Hôi phải có ý thức của Kiến Hôi. Ngươi là cái thá gì? Cũng xứng hợp tác với bọn ta sao? Ngành công nghiệp quân sự của Ngọc gia rất tốt. Nắm được vũ khí hạt nhân, bọn ta không chỉ có thể khôi phục lại đệ ngũ quốc độ, mà còn có thể tiến đánh Tu La Điện, báo thù rửa hận. Diệp Thu Dã, đây chính là kế hoạch của anh sao? Mở Thanh Đồng Thần Đỉnh, thả đám người này ra ngoài. Anh chính là kẻ gây họa cho đại hạ, tội nhân thiên cổ. Tôi đã sớm nói với các người rồi, Thanh Đồng Thần Đỉnh này không thể mở. Các người lại không chịu tin. Các người nghĩ rằng đứng chung với Diệp Thu Dã là có thể giải quyết được vấn đề sao? Hắn ta có thể mang lại cho các người hy vọng gì chứ? Nhưng bà lại khắp nơi bảo vệ cái tên Lục Cảnh đó thì có ích lợi gì chứ? Con Ngọc Triều Thanh tôi thà làm ngọc nát chứ không chịu làm ngói lành. Hôm nay cho dù mất mạng ở đây cũng tuyệt đối không giao ngành công nghiệp quân sự của Ngọc gia cho cái đám ngoại tộc có ý đồ xấu xa như các người. Vậy sao? Vậy thì ta sẽ khiến người cầu sống không được, cầu mất mạng cũng không xong. Bát Nhã, ta đã đứng ở đây lâu như vậy rồi, ngươi còn muốn ta chủ động chào hỏi ngươi sao? Ngươi là ai? Ta vừa mới đưa các ngươi vào Thanh Đồng Thần Đỉnh được bao lâu chứ? Sao đã quên ta nhanh như vậy rồi? Ngươi là Tu La. Tu La? Sao có thể chứ? Bọn họ gọi anh là Tu La, là danh hiệu trước khi xuất ngũ, bây giờ đã không còn dùng nữa. Vậy xem ra trước khi xuất ngũ anh rất nổi tiếng. Nhìn bộ dạng của bọn họ là biết không phải là danh tiếng tốt đẹp gì rồi. Nhưng cô yên tâm, chuyện này cứ giao cho tôi. Lục Cảnh, sao vậy? Bọn họ kết hợp lại là sự tồn tại có thể diệt quốc, là tai họa cấp thần vượt lên trên tai họa cấp thiên trong truyền thuyết. Anh là bọn họ nên lo lắng. Làm sao đối mặt với tôi? Lục Cảnh quá tự đại rồi. Anh ta còn không đưa chị gái đi, anh ta muốn làm gì chứ? Bọn người này ngay cả Diệp công tử cũng không coi ra gì. Nếu thông qua Triều Thanh để thôn tính Ngọc gia chúng ta, vậy chẳng phải chúng ta sẽ không còn ai toàn vẹn sao? Ông nội, Lục Cảnh điên rồi. Ông mau gọi điện cho chị gái, ngăn cản anh ta đi. Ngăn cản gì chứ? Nhân cơ hội này, các người hãy xem cho kỹ thiên kiêu tuyệt thế chân chính nên là người như thế nào. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Tivi bị hỏng rồi sao? Không phải tivi bị hỏng, mà là buổi phát sóng trực tiếp bị cưỡng chế cắt đứt. Vào thời điểm này, buổi phát sóng trực tiếp bị cưỡng chế cắt đứt. Bây giờ ngay cả động thái phát sóng trực tiếp cũng không thể nắm bắt được nữa. Ông nội, bây giờ phải làm sao đây? Chị gái hiện đang gặp nguy hiểm. Chuyện này rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tai họa cấp thiên, đủ để khiến trời đất phát sinh dị tượng, khiến tất cả thiết bị điện tử hoàn toàn mất tác dụng.
vậy chúng ta sẽ không bị liên lụy chứ? Chắc là không đâu. Mục đích của bọn họ là ngành công nghiệp quân sự của Ngọc Gia. Người mất mạng chỉ có thể là Lục Cảnh, người luôn đứng ra bảo vệ Ngọc Triều Thanh. Chuyện gì vậy? Sao lại không có hình ảnh nữa? Xem ra là do động tác bên đó quá lớn, đã ảnh hưởng đến thiết bị điện tử rồi. Lên đường đến hiện trường tiệc cưới của lão đại, không thể bỏ qua sự náo nhiệt này. Vâng. Tu La, trong trận chiến đệ ngũ quốc độ, người đã đột kích hòn đảo vào ban đêm, lấy mạng sạch 10 vạn dân chúng của quốc độ ta. Món nợ này ta phải tính toán kỹ lưỡng với ngươi. Chẳng lẽ người khiến đệ ngũ quốc độ bị diệt vong lại chính là Lục Cảnh sao? Cậu ta đã lấy mạng 10 vạn người sao? Lục Cảnh sau 5 năm chinh chiến ở nước ngoài lại trở thành một ma đầu lớn đến thế này. 10 vạn người, điều này phải khát máu đến mức nào chứ? Trên các hòn đảo của đệ ngũ quốc độ đều là những kẻ thập ác bất xá. Đệ ngũ quốc độ cũng là nơi ẩn náu của những kẻ đã phạm tội tày trời. Thống soái Tu La vẫn còn quá nhân từ, lấy mạng 10 vạn người vẫn chưa đủ, ít nhất vẫn còn đám người trước mắt này. Thông gia, ông vừa gọi cậu ấy là thống soái Tu La sao? Chứ bà nghĩ là gì? Cậu ấy là cường giả tối cao, được đại hạ phái ra nước ngoài, được quốc chủ đích thân phong. Cậu ấy là người tồn tại như một vị thần trong truyền thuyết. Tai họa cấp thiên ở Cổ Loan Đại Điện chính là do cậu ấy búng tay dẹp yên. Cái này, thông gia, Lục Cảnh lợi hại như vậy, sao ông không nói sớm? Nói sớm sao? Tôi đã nói sớm rồi, các người có tin không? Một hôn lễ đang tốt đẹp, vậy mà lại bị các người làm cho ra nông nỗi này mới chịu kết thúc. Ta nhốt các ngươi vào bên trong Thanh Đồng Thần Đỉnh là nghĩ rằng có một ngày các ngươi có thể cải tà quy chính. Không ngờ các ngươi vẫn ngoan cố không chịu hối cải. Việc đầu tiên sau khi thoát ra chính là nghĩ đến ngành công nghiệp quân sự của nhà họ Ngọc. Các ngươi khiến ta rất thất vọng. Ngươi nhốt bọn ta vào Thanh Đồng thần khí này chẳng phải là vì ngươi không có cách nào đối phó với bọn ta sao? Bọn ta phải lấy mạng ngươi để tế vong linh của 10 vạn huynh đệ bọn ta trên trời. Khoan đã có thống soái Tu La ở đây, có vài lời ta vẫn muốn nói rõ. Sao thế? Ngươi cũng muốn cầu xin tha thứ cho hắn sao? Ta đường đường là chiến thần đại hạ, lẽ nào lại cúi đầu van xin các ngươi? Thống soái Tu La, chúng tôi mất mạng không đáng tiếc, nhưng hôm nay số người trong buổi tiệc rất đông. Nếu ngài ra tay ở đây, e rằng sẽ có vô số người mất mạng và bị thương. Hôm nay tất cả mọi người trong sảnh tiệc này đều phải ngoan ngoãn ở yên đó cho ta, không một ai được phép chạy trốn. Đứng lại. Ba vị đại nhân, tôi không cần ngành công nghiệp quân sự nữa, tôi chỉ muốn sống thôi. Tôi cầu xin ngài cứu tôi. Câm miệng. Tên khốn nhà họ Diệp này gây ra vô số tội ác, tự tìm đường mất mạng thì thôi đi, lại cứ nhất quyết phải mở Thanh Đồng Thần Đỉnh, hại tất cả bọn ta đều bị liên lụy. Nếu chúng ta có thể sống sót ra ngoài, nhất định phải xóa sổ nhà họ Diệp. Đứa nhóc này không thể giữ lại. Tu La, ngươi là tên ma đầu lấy mạng người, không chớp mắt hại thuộc hạ của đệ ngũ quốc độ ta, hy sinh vô số. Giờ đây trên đất đại hạ này, ngươi còn muốn giả nhân giả nghĩa, trở thành một anh hùng sao? Lục Cảnh này mới chính là ma đầu lớn nhất. Vậy chúng ta trước đây đã đắc tội với hắn, hắn có mượn cớ nhân danh hành động lấy mạng tất cả chúng ta không? Những tội ác ngươi đã gây ra ở đệ ngũ quốc độ của bọn ta vượt xa tất cả mọi người có mặt ở đây. Ngươi mới chính là tên ma đầu khát máu đó. Tội ác ngươi gây ra chất chồng không kể xiết. Ngươi nói không sai. Lục Cảnh ta trong thời gian phục vụ tổng cộng đã lấy mạng 10 vạn lẻ 7 người. Tuy nhiên 10 vạn lẻ 7 người này, ai nấy đều là kẻ ác, không phải là cường phỉ liều mạng, là kẻ cầm đầu lừa đảo qua mạng, thì cũng là trùng vận chuyển chất cấm, hoặc là loại buôn bán hàng cấm. Tu La Điện dưới chúng ta đã điều tra rõ ràng rành mạch, chứng cứ xác thực. Một người điều tra, 2 người kiểm tra lại, tuyệt đối không có oan sai. Cả đời Lục Cảnh ta tay nhuốm đầy máu tươi, ai ai cũng khiếp sợ ta là Tu La Địa Ngục, nhưng cả đời ta chưa từng lấy mạng nhầm một người tốt nào. Bát Nhã,
Hôm nay ta sẽ cho ngươi mất mạng một cách rõ ràng minh bạch. Ngươi sẽ là kẻ thứ 10.008 gục ngã dưới tay ta. Tốt, kiểu gì ngươi cũng nói được hết. Đừng nói nhảm với hắn nữa. Lấy mạng hết. Cẩn thận. Thống soái Tu La, tình trạng sức khỏe của tôi rất tốt. Nguyện cùng ngài kề vai chiến đấu. Không cần. Chăm sóc tốt cho Ngọc Triều Thanh và mẹ ta. Nếu thiếu dụ chỉ một sợi tóc, ta sẽ bắt người chịu trách nhiệm. Rõ. Lên. The film was translated and narrated by M Media. Khởi đầu cao mà kết thúc thấp. Vừa rồi nói chuyện cứng rắn như vậy, chẳng lẽ chỉ là để chạy trốn sao? Thanh đồng thần đỉnh này là vật được truyền lại từ thời thượng cổ của đại hạ. Bất tử bất diệt, có thể trấn áp được mọi tà ma trên đời này. Ngươi đoán xem nó có thể trấn áp được ngươi không? Thống soái Tu La, cẩn thận, bọn chúng đang làm theo cách cũ, muốn nhốt ngài vào trong đó. Anh hùng không chịu thiệt trước mắt. Thống soái Tu La, đừng đối đầu với chúng trong phạm vi của thanh đồng thần đỉnh. Đi trước đi. Vừa lọt vào là mọi thứ sẽ kết thúc. Thanh đồng thần đỉnh này là do ta vớt được từ sâu dưới đáy biển. Lục cảnh này dù mạnh đến đâu, bị nhốt vào rồi chìm xuống đáy biển, e rằng cũng khó giữ được tính mạng. Thanh đồng thần đỉnh không có tác dụng. Chẳng lẽ là sức mạnh không đủ, tăng thêm sức mạnh? Không thể nào. Thanh đồng thần đỉnh, một vật có thần lực mạnh mẽ như thế này, lại không có tác dụng với hắn ta sao? Ngươi đừng qua đây, ngươi đừng qua đây mà. Thanh đồng thần đỉnh là vật do đại hạ ta đúc nên. Mấy người các ngươi lại dám dùng nó để đối phó với người đại hạ. Xin lỗi, thống soái Tu La, Tu La, hãy tha cho bọn ta. Ngươi mà bước tới nữa, ta sẽ bóp mất mạng người đại hạ này, khiến ngươi đau khổ cả đời. Ta có thể thả ngươi, nhưng nếu ngươi dám hại người vô tội, ta nhất định sẽ lấy mạng ngươi. Tu La, ta biết chiến lược của ngươi mạnh mẽ, bất khả chiến bại. Ta tự nhận mình không bằng ngươi, nhưng ngươi hãy đồng ý yêu cầu này của ta. Ta tự nhiên sẽ thả người phụ nữ này ra. Được. Ngươi còn yêu cầu nào khác không? Đương nhiên là có yêu cầu. Việc thả chúng ta không phải là chỉ nói suông là xong. Bây giờ ta muốn ngươi chuẩn bị một chiếc máy bay. Trên máy bay phải có kho dự trữ vũ khí hạt nhân của nhà họ Ngọc. Đợi ta về đến quê nhà, ta tự nhiên sẽ thả cô ta ra. Nếu ta nói không thì sao? Nếu không thì cô ta sẽ mất mạng, cùng lắm là cả mất mạng lưới rách. Lục cảnh, vũ khí quân sự của nhà họ Ngọc không thể rơi vào tay loại người này. Hôm nay tôi mất mạng thì cứ mất mạng. Nếu anh là đàn ông, tuyệt đối không được thỏa hiệp. Sao đột nhiên lại trở nên chính trực lẫm liệt thế này? Màn kịch sáo rỗng như vậy chỉ là chơi đùa với ngươi thôi. Ngươi còn tưởng là thật sao? Cô không sao chứ? Tôi không sao. Cô không sao là tốt rồi. Mạng sống là quan trọng nhất. Những chuyện khác đều có thể xoay sở được. Sau này tuyệt đối đừng dễ dàng buông xuôi như vậy, hiểu không? Tôi đâu có biết anh lại mạnh đến thế. Ban đầu tôi muốn dùng thân phận người thường ở bên cạnh cô, đáng tiếc là trước mặt cô lại để lộ thực lực rồi. Thật sự xin lỗi. Phải rồi, vậy người này nên xử lý thế nào đây? Các ngươi đừng động đậy, nếu không ta sẽ lấy mạng hắn. Tu La, người đã nói người không lấy mạng hại người vô tội. Ta không đối đầu với ngươi, ta cũng không có yêu cầu nào khác. Ngươi hãy thả ta đi. Được.
Ngươi không phải đã đồng ý tha cho ta sao? Đúng là sẽ tha cho ngươi, nhưng thả ngươi đi đâu? Phải do ta quyết định. The film was translated and narrated by Thống soái Tu La. Người này tội ác tày trời. Vậy hắn nên bị xử lý thế nào? Ai? Diệp Thu Dã. Người này là kẻ thèm muốn phu nhân của ngài, đại công tử nhà họ Diệp. Ai? Tôi hiểu rồi. Chúng tôi biết nên xử lý hắn thế nào rồi. Tự ý mở Thanh Đồng Thần Đỉnh, mưu đồ chiếm đoạt ngành công nghiệp quân sự của nhà họ Ngọc, mất mạng không đáng tiếc. Sau ngày hôm nay, nhà họ Diệp sẽ bị xóa tên khỏi đại hạ từ nay về sau. Đi thôi. Đứng dậy. Đi, buông tôi ra. Tôi không phục. Đi thôi. Thả ra. Con trai tôi đã gây ra phiền phức lớn cho ngài và Ngọc Tổng hôm nay. Thống soái Tu La, chỉ cần ngài nói một lời, tôi sẽ xử lý nó, tuyệt đối không dung thứ. Thôi đi. Con không dạy là lỗi của cha. Tôi không thể bỏ qua. Lý Hữu Vi, cút ngay lại đây cho ta. Đồ nghịch tử nhà con, cứng đầu không chịu hối cải, nhất định phải làm loạn đến mức này mới biết con đã đắc tội với một nhân vật lớn như thế nào. Tiếp theo, Lục tiên sinh bảo con làm thế nào, con cứ làm như thế. Cậu ấy muốn một cái chân, con hãy tự mình đánh phế chân. Cậu ấy muốn một ngón tay, con hãy đoạn một ngón tay đưa cho cậu ấy. Đã hiểu chưa? Hôn lễ của chúng ta hôm nay, chung ngày, cũng coi như là một loại duyên phận. Chúc mừng tân hôn. Anh cũng tân hôn vui vẻ. Thẩm Thi Thi là bạn của tôi. Cô ấy là một người rất tốt. Sau này hãy đối xử tốt với cô ấy, hiểu không? Hiểu. Đã hiểu. Đi thôi. Bắt đầu từ hôm nay, Diệp gia bị xóa tên. Về sau, cậu gọi hắn là Tiểu Diệp là được rồi. Tôi nói Lục Cảnh này, anh khoác lác, có thể hợp lý một chút không? Phù hợp với thực tế một chút đi. Cái tên Diệp Thu Dã này, cho dù có khốn nạn đến mấy, vô dụng đến mấy, thì hắn cũng là đại công tử của Diệp gia đấy. Nếu nhìn khắp cả đại hạ, những thế gia có thế lực lớn hơn Diệp gia không quá một bàn tay. Cậu có thể khiến Diệp gia bị xóa tên sao? Sao cậu không nói điều gì đó phi lý hơn nữa đi? Nếu cậu có bản lĩnh đó, thì cả thế giới này đều phải nhìn sắc mặt của cậu. Mộ Tuyết, mẹ, mọi người đừng nói nữa. Lục Cảnh là thống soái Tu La của Tu La Điện, đừng nói là một Diệp gia, cho dù là 10 Diệp gia, anh ấy cũng chẳng thèm để vào mắt. Bác nói Triều Thanh này, con lại hiểu rõ về người đàn ông họ Lục mà con mới quen chưa đầy một ngày này đến vậy sao? Lại còn thống soái Tu La nữa chứ? Bác nhớ rằng người sở hữu Tu La lệnh mới được gọi là thống soái Tu La. Ba, Tu La lệnh là gì vậy? Ba hồi trẻ kinh doanh công việc ở nước ngoài của Ngọc gia, thường xuyên gặp phải sự cướp bóc của đệ ngũ quốc độ. Đã xuất hiện một vị thống soái Tu La, bách chiến bách thắng, công vô bất khắc, đã tiêu diệt chúng. Mà Tu La Điện này chính là do thống soái Tu La lập ra. Ngài ấy, Thần Long thấy đầu không thấy đuôi, không ai từng gặp ngài ấy cả, cho nên chỉ nhận ra Tu La lệnh. Tôi nói này cậu họ Lục kia, cậu đúng là biết cách tự dát vàng lên mặt, cố ý chọn loại thân phận không thể chứng minh. Thật thông minh. Gì? Tu La lệnh đang ở trong ba lô của tôi. Nếu gì muốn nó, tôi có thể tặng gì? Ngọc Tổng, Lục tiên sinh, đồ của anh tôi đã mang đến cho anh rồi. Chị con vừa mới gọi điện thoại xong, đã đến nhanh như vậy rồi. Chúng tôi đang trên đường đến. Chỉ là trùng hợp Ngọc Tổng gọi điện cho chúng tôi mà thôi. Không phải chứ Lý Hữu Vi, cậu đối với Ngọc Triều Thanh từ khi nào lại thấp hèn như vậy?
Còn cái thứ rách nát vớ vẩn này là cái gì? Cũng xứng để cậu đích thân mang đến sao? Không, ý cậu là sao? Gan lớn rồi sao? Ba xem đi. Lục tiên sinh, đồ của anh đã được mang đến cho anh rồi. Tu la lạnh của tôi, có ai chạm vào chưa? Chưa. Ngoại trừ Ngọc lão gia ra, không ai chạm vào cả. Để tôi xem. Đúng rồi, Ngọc lão gia đang tổ chức tiệc tại Lắng Phong lâu, mời anh và tất cả mọi người trong Ngọc gia cùng nhau đến dự tiệc. Đúng rồi, lão gia nhà chúng tôi có mời cái vị thiên kiêu tuyệt thế đã cứu ông ấy ở Cổ Loan đại điện không? Đương nhiên là đã mời rồi. Tốt quá rồi. The film was translated and Tôi thấy có người nào đó narrated by M Media. sẽ không có cơ hội lên vị trí cao. Ông nội vẫn luôn tâm niệm vị thiên kiêu tuyệt thế kia sao? Lão gia có ý muốn tác hợp hai người. Cô không muốn sao? Đương nhiên là tôi không muốn rồi. Đừng nói là Diệp Thu Dã, cho dù là vị thiên kiêu tuyệt thế kia, tôi cũng đối xử như nhau. Hôn nhân của tôi tự mình quyết định. Triều Thanh, mẹ nói con ưu tú như vậy, cường cường liên thủ không tốt sao? Tại sao cứ phải tìm loại người chỉ biết nói lời khoác lác? Hắn đã rót vào đầu con thứ thuốc mê hồn gì vậy? Còn cậu nữa, cậu vừa mới nói sẽ đưa Tu La lạnh cho tôi mà. Nó ở đâu? Mẹ, anh ấy không nói dối, Tu La lạnh đang ở đây. Cái thứ này là cái gì? Không tên không họ. Ai có thể chứng minh đây là cái gì? Cái này chắc chắn là giả. Coi chúng ta là kẻ ngốc sao, anh? Ngọc Như Long, trước đây chúng ta cũng không biết thật giả, nhưng đây chính là Tu La lạnh. Người đang đứng trước mặt anh chính là thống soái Tu La. Nếu anh không muốn rước họa vào thân thì đừng ăn nói hồ đồ nữa. Ăn nói hồ đồ cái gì? Tôi thấy Như Long nói hoàn toàn đúng. Chẳng qua chỉ là một cái thẻ bài rách nát mà thôi. Có thể có tác dụng gì chứ? Tiểu Hắc, chuẩn bị sính lễ 10 tỷ gửi đến Ngọc gia ở Giang Thành. Nghe rõ chưa? Đều nghe rõ chưa? Triều Thanh, cậu ta nói là 10 tỷ đấy. 10 tỷ đấy. Ngân hàng Thiên Địa này cũng không dám viết số lớn như vậy đâu. Đúng vậy. Cái bánh vẽ của anh vẽ cũng quá sáng tạo rồi đấy. Anh ngay cả tôi còn không lừa được. Nói gì đến chị tôi? Tôi lừa cô lúc nào? Anh còn cãi cố sao? Vậy tôi hỏi anh, công việc của anh là gì? Tôi không có việc làm. Bố mẹ, hai người nghe thấy chưa? Anh ta căn bản không có việc làm. Anh ta đến đây để lừa gạt đấy. Con yên tâm đi. Mẹ, căn bản chưa từng tin tưởng cậu ta. Lục Cảnh, tiền xuất ngũ của anh không phải chỉ có 40 vạn thôi sao? Sao lại đòi đưa sính lễ 10 tỷ? Tôi không cần. Trong thỏa thuận trước hôn nhân của chúng ta không phải đã nói rõ rồi sao? Tôi cũng không muốn đưa đâu. Chẳng phải là nhờ ơn cậu ta sao? Nếu không phải cậu ta bày ra cái gì mà trực tiếp toàn cầu, thì những đồng đội cũ của tôi ở Tu La Điện cũng sẽ không biết tôi kết hôn. Những thứ đó đều là do họ gửi tặng. Tôi muốn ngăn cũng không ngăn được. Thôi đi, khoe khoang thì ai mà chẳng biết. Mau cút khỏi nhà chúng tôi ngay. Đúng đấy, nếu để thiên kiêu tuyệt thế kia biết mối quan hệ giữa anh và chị tôi, anh ta tuyệt đối sẽ không tha cho anh đâu. Liễu Hữu Dung, chủ tịch tập đoàn tài chính Hắc Kim, sính lễ 10 tỷ đã đến. Sính lễ này thực sự đã đến rồi. Thật hay giả vậy? Sao lại gửi đến nhanh thế? Tập đoàn Hắc Kim gửi tặng đại tiểu thư Ngọc gia, Ngọc Triều Thanh, máy bay tư nhân đặt làm riêng 10 chiếc, trang sức ngọc khí đồ cổ 1 tấn, 80 cây nhân sâm rồng 100 năm và 5 hòn đảo tư nhân. Ngoài ra còn có một phòng ngọc ban phúc. Chiếc phòng ngọc này cầu phúc trừ tai họa, hộ chủ tránh tà, tai họa dưới cấp thiên đều có thể tránh được. Tổng giá trị 20 tỷ. Nhiều sính lễ thế này là ai gửi tặng vậy? Tôi nói chưa rõ ràng sao? Tập đoàn Hắc Kim. Vậy người gửi tặng món quà này có ở đây không? Ngọc lão gia nhà các vị đã mời anh ấy đến dự tiệc rồi. Nếu bây giờ các vị đi, có thể gặp được anh ấy. Cô mang những sính lễ này đi đi. Tôi đã kết hôn rồi. Không được. Món quà này đã được gửi đến rồi.
sao có thể mang đi được nữa chứ? Đúng không? Tấm lòng của chủ nhân nhà các vị, Triều Thanh nhà chúng tôi đã nhận được rồi. Cả nhà chúng tôi đều rất hài lòng. Mẹ, lát nữa chúng tôi sẽ đến ăn cơm. Nhìn cái gì mà nhìn? Tôi cứ coi như là anh thật sự thần thánh. Chỉ một cuộc điện thoại là có thể gửi sính lễ đến ngay, chứ còn gì nữa. Ra vẻ gì thế? Cậu không nghe thấy người ta vừa nói gì sao? Người ta nói rằng đây là do tập đoàn Hắc Kim gửi đến. Vậy thì liên quan gì đến cậu? Tập đoàn Hắc Kim chính là tập đoàn của Tiểu Hắc, thuộc hạ của tôi. Anh đúng là khoác lác không biết ngượng mồm. Trong điện thoại lúc nãy anh nói gửi là 10 tỷ, bây giờ gửi đến lại là 20 tỷ. Anh đang cướp công đấy. Anh có biết không? Đó là Tiểu Hắc khách sáo thôi. Hơn nữa, tôi cướp công của ai cơ chứ? Cướp công của vị thiên kiêu tuyệt thế đó chứ ai. Những thứ này đều là anh ấy gửi đến. Hiện giờ anh ấy đã ở Lắng Phong lâu của ông nội đợi chúng tôi rồi. Vừa hay. Vậy chúng ta qua đó đi. Tôi sẽ không qua đó đâu. Cái người gọi là thiên kiêu tuyệt thế đó, Ngọc Triều Thanh tôi đây chưa bao giờ để mắt tới. Không phải chứ chị Thanh, chị đừng có được lợi rồi còn làm bộ nữa được không? Sính lễ 20 tỷ của người ta đã gửi đến rồi, chị gả đi không tốt sao? Cứ nhất thiết phải ở lại Ngọc gia, tranh giành miếng đất nhỏ này làm gì? Đúng vậy đó Triều Thanh, sản nghiệp của Ngọc gia này con cứ giao lại cho em trai con quản lý đi. Chỉ cần ông nội gật đầu, con sẵn lòng giao ra. Nhưng ông nội có đồng ý không? Bố, đi thôi, chúng ta đến Lắng Phong lâu. Con không tin ông nội dám lạnh nhạt với vị ân nhân giàu có này. Đến lúc đó sẽ gả chị ta đi cho khuất mắt. Đi. Con gái, chiếc vòng ngọc ban phúc này là một thứ rất tốt đấy. Có nó, tai họa dưới cấp thiên cũng không làm gì được con. Lát nữa con hãy đeo nó đi tham gia yến tiệc nào. Con đã nói rồi, vị thiên kiêu tuyệt thế đó con căn bản không thèm để mắt tới sính lễ của hắn. Con sẽ không nhận bất cứ thứ gì. Con gái, con không phải đang hồ đồ sao? Con đúng là sính lễ mà con không nhận trong lòng chỉ có thể là của Lục Cảnh gửi tặng. Yến tiệc của ông nội con sẽ không đến đâu. Triều Thanh, chuyện sính lễ tạm thời có thể gác lại, nhưng tôi nghĩ thọ yến của Ngọc lão gia tử chúng ta có thể đi. Đúng đó, Tiểu Lục đã nói là đi rồi. Vậy chúng ta cùng đi thôi. Lời anh ấy nói thì con nghe, những lời con nghe không thuận tai, ai nói cũng vô ích. Lục Cảnh, anh có biết không, ân nhân cứu mạng của ông nội ngay tại Lắng Phong lâu, ông ấy muốn tôi gả cho anh ta. Tôi vẫn luôn trốn tránh không chịu đi, chính là vì nghĩ cho tôn nghiêm của anh. Cảm ơn em đã nghĩ chu toàn như vậy. Nhưng mà cứ trốn tránh mãi như thế này cũng không phải là cách hay đâu. Hơn nữa, nếu em không đi, làm sao biết được đó không phải là một bất ngờ lớn chứ? Bất ngờ lớn? Anh có biết cái gọi là bất ngờ lớn đó chính là ông nội bảo tôi qua đó sẽ bắt tôi ly hôn ngay tại chỗ không? Gả cho vị đã bình định tai họa Giang Thành thiên kiêu tuyệt thế kia. Chuyện như thế này nhất định sẽ không xảy ra đâu. Em cứ yên tâm đi. Chị, nếu chị thực sự phản kháng, em cũng có thể thay chị gả cho vị thiên kiêu tuyệt thế đó. Dù sao em cũng là nhị tiểu thư của nhà họ Ngọc, như vậy là vẹn cả đôi đường. Chúng ta vừa giữ được sản nghiệp nhà họ Ngọc, chị lại không cần gả cho người chị không muốn gả. Ý kiến này hay đấy. Thứ nhất, có thể thỏa mãn tâm nguyện của lão gia. Thứ hai, tôi cũng có thể thay Mộ Tuyết nhà chúng ta nhận sính lễ 20 tỷ này. Cố gắng lên nào, cố gắng chút nữa. Đeo vào rồi, vừa vặn. Vậy thì chỉ có thể như thế này thôi. Vậy anh sửa soạn lại chút. Lát nữa chúng ta cùng đi qua đó. Tuyệt đối không được thua kém vị thiên kiêu tuyệt thế mà ông nội nhắc đến. Ngay từ đầu, cứu Giang Thành khỏi cảnh nước sôi lửa bỏng, trở thành ân nhân lớn của Ngọc gia chúng ta. Rồi đến khách sạn Thiên Lan, quét sạch bốn phương, dập tắt dã tâm của Diệp Thu Dã. Rồi lại cùng chị cháu đăng ký kết hôn. Từ đầu đến cuối, đó đều là cùng một người. Đó chính là Lục Cảnh, Lục tiên sinh. Cái gì? Lão gia tử? Làm sao có thể chứ? Trông cậu ta hoàn toàn không liên quan gì đến cái gọi là thiên kiêu cả. Đúng vậy ông nội, một nhân vật lợi hại như vậy làm sao có thể cũng đi xem mắt chứ? Chị cháu là người giàu nhất Giang Thành, chẳng phải cũng đi xem mắt sao? Đây là ông nội đang thử thách các người đấy.
chỉ là muốn xem thái độ của các người đối với Lục Cảnh đó thôi. Như Long, lời này là sao? Ông nội, bọn họ không nhìn ra, cháu thì nhìn ra rồi. Ông chỉ là muốn thăm dò họ, xem thái độ của họ đối với tên chồng phế vật mà Triều Thanh đã lấy. Nhưng cháu tin chắc rằng Lục Cảnh này nhất định không phải là thiên kiêu tuyệt thế. Vậy ý kiến của cháu là gì? Ông nội, mặc dù Lục Cảnh này suýt chút nữa đã phá hỏng hôn lễ của chị Thanh và cũng đã nói lời bất kính với cháu ở khách sạn Thiên Lan, nhưng mà con người cháu đây lấy đức báo oán, thể hiện sự rộng lượng của cháu. Chờ đến lúc ông giao gia sản nhà họ Ngọc này cho cháu rồi, cháu với Lục Cảnh này cũng coi như là có chút duyên phận, sẽ cho anh ta một chức vụ nhàn rỗi, thể hiện khí chất của cháu. Ngọc Như Long, đừng có tự rát vàng lên mặt mình nữa. Kể từ lúc cậu và Diệp Thu Dã cấu kết với nhau, sản nghiệp nhà họ Ngọc đã định trước là không có duyên với cậu rồi. Ông nội, nếu ông gả cháu đi rồi để cho loại người này tiếp quản nhà họ Ngọc, vậy cháu tuyệt đối không chấp nhận. Chị Thanh, chẳng phải chị rất giỏi quản lý cảm xúc sao? Sao vừa nghe nói tôi sắp tiếp quản nhà họ Ngọc là đã vội vàng thế? Tiểu Thanh, mọi chuyện không phải như cháu tưởng tượng đâu. Ngồi xuống đi, ông nội. Hôm nay nếu ông không nói rõ mọi chuyện, cháu tuyệt đối sẽ không ngồi xuống ăn cơm đâu. Các vị, nhìn thấy chưa? Vị này chính là chủ tịch tập đoàn Thiên Lan của chúng ta, người giàu nhất Giang Thành của chúng ta. Nói chuyện vẫn còn trẻ con như vậy. Bây giờ chúng ta đang bàn chuyện chính sự mà làm ầm lên như thế vô dụng thôi. Ông nội, ông thực sự đã đưa ra quyết định muốn gả cháu cho ân nhân cứu mạng của ông rồi sao? Cháu tuyệt đối không chấp nhận. Sinh lễ cháu cũng tuyệt đối sẽ không nhận. Người chồng chính thức, quang minh chính đại mà Ngọc Triều Thanh con thừa nhận chỉ có Lục Cảnh thôi. Nói đi ông nội, người đã cứu ông đang ở đâu, bảo hắn đứng ra đây. Ông có nghe thấy lời lẽ ấu trĩ của người phụ nữ này không? Ân nhân cứu mạng của ông nội, đó là người chỉ cần búng tay là có thể dẹp yên thiên tai. Đó là điện chủ Tu La Điện, người đã giải cứu tứ đại chiến thần khỏi cảnh nước sôi lửa bỏng. Sao một Lục Cảnh có thể tùy tiện bám víu được? Ân nhân, xin mời vào chỗ. Tôi nói này Lục Cảnh, anh làm cái quái gì vậy? Chỗ ngồi đó là do ông nội dành cho ân nhân của nhà họ Ngọc đấy. Lục Cảnh, anh đang đùa cái gì vậy? Ông nội tôi nói là ân nhân cứu mạng của ông ấy, anh mau quay lại đi. Tôi chính là ân nhân cứu mạng của ông nội cô đây. Thằng nhóc này. Lão đại, các người đang làm cái gì vậy? Bái kiến thống soái Tu La. Lão đại, thống soái Tu La, đối tượng kết hôn chớp nhoáng của chị lại chính là ân nhân cứu ông nội, chính là Lục Cảnh. Chuyện cười lớn nhất mà tôi từng nghe trong đời. Không gì hơn thế này. Không nhận ra tôi sao? Hay là cô lại muốn gả cho ân nhân của ông nội cô rồi? Lục Cảnh, hóa ra anh chính là thiên kiêu tuyệt thế đã cứu ông nội sao? Anh giấu kỹ thật đấy. Giấc mộng tiếp quản tài sản nhà họ Ngọc của tôi tiêu tan rồi. Tôi, Ngọc Như Long tôi, đời này của tôi coi như xong rồi. Con trai, con bị sao vậy? Con không sao chứ? Con trai ông trước đây đã dám vọng tưởng giáng tai họa lên mẹ của cô Ngọc Triều Thanh, dùng điều này để ép buộc cô ấy giao ra sản nghiệp. Tôi chỉ hơi ra tay một chút, trả lại gấp 10 lần cho chính hắn. Giờ phút này chỉ là thiên nhân cảm ứng nghiệm mà thôi. Hỡi các chiến sĩ Tu La Điện, nghe lệnh. Hôm nay là ngày đại hỷ hôn lễ của ta, nếu có kẻ nào dám gây họa, ắt sẽ bị trả thù tận cùng, truy sát đến cùng, hoàn trả lại gấp 10 lần. Chúng ta đã sai ngay từ đầu rồi. Sai lầm đến mức không thể tin được. Nhớ rằng Ngọc đại tiểu thư đã ký thỏa thuận tiền hôn nhân với tôi, nói rằng cô muốn tìm một người bình thường để kết hôn. Không biết bây giờ tôi trở lại làm người bình thường có còn kịp không? Muộn rồi. Ai bảo anh lừa tôi? Vậy Lục Cảnh, tôi hôm nay chính thức cầu hôn Ngọc Triều Thanh. Em đồng ý không? Tôi không đồng ý.
Tài sản của nhà họ Ngọc là của tôi và Diệp tiên sinh, là của chúng tôi, không ai có thể lấy đi được. Diệp công tử, gọi Diệp công tử lên đây. Ngài Diệp, sao anh lại trở nên như thế này? Tiểu Diệp, có người phản đối hôn sự của tôi và Triều Thanh. Anh nghĩ sao? Ngài Lục đây và Tiểu Thư Ngọc là trai tài gái sắc, trời sinh một đôi. Anh có tư cách gì mà phản đối? Tiểu Diệp chúc hai vị tân nhân yêu thương nhau hạnh phúc mãi mãi, đồng lòng đồng sức hạnh phúc dài lâu. Chúc hai vị tình sâu như biển, trăm năm hòa hợp, bạc đầu dài lão, cùng nhau đắm mình trong sự hòa hợp vĩnh cửu. Tốt lắm.